Có những đêm ta nằm lặng giữa bóng tối, nghe tiếng lòng mình thở dài. Một cái tên thoáng qua cũng đủ làm tim nhói. Một kỷ niệm nhỏ cũng khiến nước mắt lăn dài. Người đã đi, chuyện đã cũ, nhưng cớ sao nỗi đau vẫn ở lại trong từng hơi thở, trong từng phút nhớ. Ta cứ tưởng giữ lại là thương, là không quên. Nhưng thật ra giữ lại chỉ khiến ta mệt hơn, lòng thêm nặng, và bước chân chẳng thể nào bình yên. Phật dạy, đau khổ không đến từ việc ta yêu ai, mà từ chỗ ta chấp vào điều không còn. Tình cảm vốn như dòng nước, ta càng nắm chặt càng trôi nhanh. Chỉ khi biết thả lỏng bàn tay, ta mới thấy nước mát, gió lạnh và lòng mình thật nhẹ. Buông bỏ tình cảm không có nghĩa là quên, càng không phải dửng dưng. Buông là khi ta nhìn lại chính mình, mỉm cười mà nói đủ rồi, ta đã thương hết lòng rồi. Buông là khi ta hiểu rằng có những người chỉ đi cùng ta một đoạn đường, dạy ta biết thế nào là yêu thương, thế nào là tổn thương, rồi rời đi để ta học cách đứng vững giữa đời. Buông là hành trình trở về với chính mình, là nơi không còn mong cầu, không còn oán trách, không còn đợi chờ điều chẳng thuộc về ta nữa. Phật dạy, muốn lòng an, phải học cách nhìn mọi duyên như mây bay. Đủ thì đến, hết thì đi. Không phải ai đến với ta cũng để ở lại, và không phải chia ly nào cũng là kết thúc. Có khi đó chỉ là lời nhắc nhẹ rằng ta cần quay về chăm sóc cho chính trái tim mình. Hãy lắng nghe trong từng lời Phật dạy này để thấy rằng buông không phải là mất, mà là được tự do. Được tự do khỏi quá khứ, khỏi những điều lẽ ra đã buông từ lâu. Được tự do để thương mình hơn, để thấy rằng đời vẫn đẹp dù thiếu một người từng quan trọng. Và rồi, một sáng nào đó, khi ánh nắng nhẹ xuyên qua khung cửa, bạn sẽ nhận ra không cần ai đó bên cạnh để bình yên, vì bình yên chưa từng rời bạn. Chỉ là trước giờ bạn bận quá, lo nghĩ quá, mà quên mất rằng an lạc luôn ở trong chính tâm mình. Buông bỏ tình cảm, càng giữ càng khổ, càng buông càng an. Đây không phải để quên đi ai, mà để trở lại làm bạn với chính mình, nhẹ như gió, an như mây, và tự do như dòng nước chảy. Có một cô gái trong một chiều mưa cũ ngồi lặng nhìn qua khung cửa sổ. Trước mặt cô là những giọt mưa dài như những sợi chỉ buồn rơi xuống đời. Cô đã từng yêu một người đến mức quên mất chính mình. Cô tin rằng chỉ cần yêu đủ nhiều, nhẫn nhịn đủ lâu, thì một ngày người kia sẽ hiểu. Nhưng người ấy đã rời đi, nhẹ như cơn gió thoảng, để lại trong cô một khoảng trống không gì lấp nổi. Từ đó, cô sống trong những đêm dài thổn thức, tự hỏi vì sao mình yêu thương hết lòng mà vẫn đau khổ đến thế. Câu chuyện ấy không của riêng ai. Biết bao người trong chúng ta từng một lần yêu và từng một lần tổn thương như thế. Có người bị phản bội, có người bị quên lãng, có người lặng lẽ hy sinh mà chẳng ai nhìn thấy. Có người từng nói yêu là cho đi không điều kiện, nhưng rồi khi không được nhận lại, lòng vẫn nhói. Có phải khi yêu thương ta thường quên mất chính mình? Có phải càng nắm chặt ta càng đau? Trong thế gian này, tình cảm là điều khiến con người vừa rạng rỡ, vừa khổ đau. Ta vui khi được yêu, nhưng lại khổ khi mất đi. Ta hy vọng khi người ở lại, nhưng tan vỡ khi họ quay lưng. Có khi tình cảm ấy chẳng hề sai, chỉ là ta đặt vào đó quá nhiều mong cầu, quá nhiều chấp niệm. Giống như nắm một nắm cát trong tay, càng siết chặt, cát càng trôi đi nhanh. Phật từng dạy rằng gốc của luân hồi sinh tử chính là tham ái. Tham vì muốn giữ, ái vì không muốn buông. Ta thương một người, nhưng thật ra là thương cảm xúc người ấy mang lại cho ta. Ta đau không phải vì người ấy đi mất, mà vì tâm ta không chịu chấp nhận rằng mọi thứ đều vô thường. Khi yêu, ta muốn giữ mãi hình bóng ấy, muốn tình cảm ấy không đổi thay. Nhưng cuộc đời vốn như dòng sông, có khúc lặng, khúc cuộn trào. Không ai có thể giữ được dòng nước đứng yên. Khổ vì tình không nằm ở người kia, mà ở chính tâm ta. Khi ta đặt quá nhiều trọng tâm vào đối phương, ta vô tình giao cả chìa khóa bình an của mình vào tay người khác. Họ vui, ta vui. Họ lạnh nhạt, ta khổ. Cứ như thế, ta sống bị chi phối bởi cảm xúc của người khác mà quên mất rằng tâm mình mới là nơi an trú thật sự. Tình cảm, nếu không được soi sáng bằng trí tuệ, sẽ trở thành sợi dây vô hình trói buộc tâm ta,
khiến ta luẩn quẩn trong vòng khổ. Có những người sau khi trải qua đau khổ mới hiểu rằng yêu thương không phải là chiếm hữu, mà là chấp nhận và buông xả. Buông không có nghĩa là lạnh lùng, mà là thấu hiểu. Buông không có nghĩa là quên, mà là không để ký ức trở thành gánh nặng. Khi ta buông một mối tình, không phải là mất đi người kia, mà là tìm lại chính mình. Đức Phật không dạy chúng ta từ bỏ tình cảm, mà dạy ta hiểu tình cảm đúng cách. Yêu không phải để đòi hỏi, mà để học cách cho đi và trưởng thành. Yêu không phải để khổ, mà để soi thấy bản thân trong gương tâm người khác. Khi một người khiến ta đau, thật ra họ đang giúp ta nhận ra điều gì trong ta vẫn còn bám víu, điều gì trong ta vẫn chưa biết buông. Có người hỏi, làm sao để yêu mà không khổ? Câu trả lời nằm ở hai chữ tỉnh thức. Khi ta tỉnh thức, ta thấy rõ cảm xúc của mình như mây trôi trên bầu trời. Mây có thể đến, có thể đi, nhưng bầu trời vẫn lặng lẽ rộng lớn. Tâm ta cũng vậy. Nếu biết quay về quan sát, ta sẽ thấy mọi cảm xúc, dù mãnh liệt đến đâu, rồi cũng chỉ là những đợt sóng tạm thời. Tình cảm đẹp nhất không phải là tình cảm được giữ mãi, mà là tình cảm giúp ta trưởng thành, giúp ta biết yêu thương bằng trí tuệ và lòng từ bi. Có khi tình yêu chỉ đến để dạy ta một bài học về buông bỏ, rồi lặng lẽ rời đi khi ta đã học xong. Khi đó, điều còn lại không phải là người, mà là sự bình an. Vì thế, hôm nay khi ngồi lại nơi đây, ta hãy cùng nhau thở nhẹ một hơi thật sâu. Hít vào, biết mình đang còn sống. Thở ra, biết mình đang được lắng nghe Pháp. Hít vào, cảm nhận hơi ấm của sự sống trong từng tế bào. Thở ra, buông hết những phiền muộn, oán trách và nặng nề trong tim. Mỗi hơi thở là một lần trở về để gặp chính mình, để nghe tiếng lòng mình thầm thì: ta đã khổ đủ rồi, giờ là lúc để bình an. Hôm nay, ta không đến đây để than trách tình đời, mà để học cách hiểu, cách thương và cách buông. Trong buổi pháp thoại này, ta sẽ cùng tìm hiểu nguồn gốc của khổ trong tình cảm, để thấy rằng mọi khổ đau đều bắt đầu từ sự dính mắc trong tâm. Ta sẽ cùng nhau bước qua 10 cánh cửa buông bỏ, 10 cách để nhẹ nhàng thoát khỏi sợi dây ái luyến, để tình cảm không còn là gánh nặng, mà trở thành bài học của thương yêu và giác ngộ. Xin mời đại chúng buông xuống những lo toan trong lòng, chỉ giữ lại sự lắng nghe thuần khiết. Hãy để lời Pháp đi vào như dòng suối mát, rửa trôi những phiền não. Bởi khi tâm được lắng, ta sẽ nghe không chỉ bằng tai, mà bằng cả trái tim. Và biết đâu, trong khoảnh khắc tĩnh lặng ấy, ta sẽ tìm lại chính mình, là nơi không còn khổ đau, chỉ còn an vui và từ bi. Có một buổi chiều, tôi ngồi dưới hiên chùa, nhìn những giọt nước mưa chảy từ mái ngói xuống sân gạch đỏ. Một vị cư sĩ đến gần, đôi mắt đầy những ưu tư. Anh nói rằng: thưa thầy, con không hiểu vì sao con yêu người ấy hết lòng mà chỉ nhận lại đớn đau. Con đã làm mọi thứ, đã hy sinh, đã chờ đợi, vậy mà cuối cùng con vẫn bị bỏ lại. Vì sao lại thế? Vì sao tình cảm, vốn là điều đẹp đẽ, lại khiến con khổ đến vậy? Tôi nhìn anh, mỉm cười hiền rồi chỉ về những giọt mưa đang rơi. Anh thấy đó, giọt nước kia, nếu ta để yên, nó sẽ đọng lại trên tay. Nhưng nếu ta cố nắm thật chặt, nó sẽ chảy đi nhanh hơn. Tình cảm cũng như thế, càng muốn giữ, càng dễ mất, càng bám víu, càng đau khổ. Bởi lẽ, trong gốc rễ sâu thẳm của con người, có một thứ gọi là ái. Nó là lòng ham muốn được sở hữu, được thuộc về, được nắm giữ. Và chính cái ái ấy là mầm sinh ra mọi khổ đau. Đức Phật, trong bài pháp đầu tiên về tứ diệu đế, đã nói rằng khổ sinh từ ái. Câu nói ấy tưởng như đơn giản, nhưng chứa đựng trí tuệ ngàn đời. Khổ không đến từ bên ngoài, không do người khác đem đến, mà sinh ra từ chính lòng ta. Khi ta yêu mà muốn có, đó là tham. Khi ta sợ mất, đó là ái. Khi ta bám víu vào một người, một cảm xúc, một hình bóng, ta đã đặt sợi dây trói lên chính mình. Và từ khoảnh khắc đó, tự do không còn, bình an không còn, chỉ còn sợ hãi và mong cầu. Ái là gốc của luân hồi. Bởi vì ta không buông được, nên phải đi qua bao lần sinh tử để tìm lại thứ đã mất. Có người nói, đời này gặp nhau là duyên, xa nhau là hết duyên. Nhưng người chưa hiểu Pháp lại không chịu chấp nhận. Họ muốn giữ,
muốn níu, muốn ép dòng sông phải ngừng trôi. Nhưng sông vốn sinh ra để chảy, và tình cảm vốn sinh ra để thay đổi. Nếu ta không hiểu điều đó, thì mỗi lần thương, ta sẽ khổ thêm một lần. Nhiều người đến chùa thắp hương cầu xin cho tình yêu bền lâu, cho người ấy đừng thay đổi. Nhưng Phật chưa bao giờ dạy ta cầu giữ một điều gì, mà chỉ dạy ta cách nhìn sâu để hiểu. Khi hiểu, ta biết rằng mọi thứ đều vô thường. Cảm xúc đến rồi đi, người đến rồi đi. Chỉ có tâm biết yêu thương trong sáng là còn mãi. Khi ta biết điều đó, ta sẽ không còn muốn nắm giữ nữa, mà chỉ biết trân quý và mỉm cười. Tình cảm tự thân nó không xấu, nó chỉ trở nên khổ khi ta mang vào đó sự đòi hỏi. Khi ta yêu ai đó mà muốn người ấy thuộc về mình mãi mãi, ta đã vô tình biến tình yêu thành sợi xích. Ta nghĩ mình đang yêu, nhưng thật ra đang chiếm hữu. Ta nghĩ mình đang cho đi, nhưng thật ra đang mong được nhận lại. Và khi những mong cầu không được đáp ứng, khổ liền sinh. Phật dạy, khổ không phải vì không có, mà vì muốn có. Không phải vì mất, mà vì không chấp nhận được mất. Con người thường sống trong ba chữ muốn. Muốn có, muốn giữ, muốn thuộc về. Ba chữ đó chính là ba mũi tên bắn vào tâm. Khi ta muốn có, ta bắt đầu sợ mất. Khi ta muốn giữ, ta sinh ra lo lắng. Khi ta muốn thuộc về, ta đánh mất tự do của chính mình. Và rồi, trong cơn mê ấy, ta gọi tên nó là tình yêu. Nhưng tình yêu thật sự không trói buộc, không làm tổn thương, không khiến người ta mất đi chính mình. Phật từng ví ái như ngọn lửa cháy âm ỉ trong lòng. Nếu không nhận ra, nó sẽ thiêu đốt tất cả bình an. Muốn dập tắt ngọn lửa ấy, không phải bằng cách dập nó đi, mà bằng cách hiểu nó. Hiểu rằng yêu thương là bản năng, nhưng dính mắc là vô minh. Khi ta hiểu, ngọn lửa ái hóa thành ánh sáng trí tuệ. Khi ấy, ta vẫn yêu, vẫn thương, nhưng trong tâm không còn đau. Có người hỏi tôi, thưa Thầy, nếu không muốn giữ, làm sao biết yêu thật lòng? Tôi bảo, con ơi, tình yêu thật lòng không nằm trong sự chiếm hữu. Nó nằm trong sự cho đi mà không cần đáp lại. Giống như hoa nở chỉ vì gió xuân đến, chứ không đòi hỏi ai phải ngắm nhìn. Hoa vẫn nở, vẫn tỏa hương, dù chẳng ai biết đến. Tình yêu như thế mới là tình yêu không khổ. Nếu con để ý, con sẽ thấy khi bàn tay nắm lại, nó chỉ giữ được một phần rất nhỏ của nước. Còn khi buông ra, nước có thể chảy tự do, thấm vào đất, hóa thành mạch nguồn nuôi cây, nuôi cỏ. Cũng vậy, khi con buông bỏ mong cầu trong tình cảm, tình yêu sẽ trở lại trạng thái tự nhiên của nó, như dịu dàng, nhẹ nhàng, không ràng buộc. Buông không phải là mất, buông là để cho mọi thứ trở về đúng chỗ của nó. Đời người, ai mà không từng một lần khổ vì thương. Nhưng nếu ta hiểu được lời Phật, ta sẽ thấy khổ không đáng sợ. Khổ là Thầy dạy ta biết yêu đúng cách. Khổ là ngọn đèn soi sáng vô minh trong lòng. Khi ta nhận ra rằng mọi khổ đều bắt đầu từ ái, thì cũng là lúc ta học được bài học đầu tiên của giải thoát. Không phải ngừng yêu, mà là biết yêu trong sáng, biết thương bằng trí tuệ, không dính mắc, không chiếm hữu. Người biết yêu bằng trí tuệ giống người biết ngắm hoa mà không hái, biết trân trọng mà không cần giữ, biết cảm nhận mà không cần sở hữu. Khi ấy, tình yêu không còn là mầm của khổ, mà trở thành hạt giống của an lạc. Còn người chưa hiểu sẽ mãi nắm chặt nắm nước trong tay, để rồi nhìn nó trôi đi trong tiếc nuối. Vì thế, hôm nay khi ngồi lại nơi đây, ta hãy lặng thở một hơi sâu. Hít vào, cảm nhận hơi ấm của lòng thương đang sống trong mình. Thở ra, buông đi tất cả những mong cầu không cần thiết. Hít vào, biết mình còn có khả năng yêu thương. Thở ra, biết mình không cần giữ bất cứ ai để được hạnh phúc. Khi tâm nhẹ, tình yêu trở nên trong suốt. Khi trí tuệ sáng, ái không còn là lửa thiêu đốt, mà là ánh nắng sưởi ấm lòng người. Từ đó, ta mới hiểu gốc của tình cảm là ái. Nhưng nếu biết chuyển hóa, ái có thể thành từ bi. Và khi lòng từ bi nở rộ, tình yêu không còn làm ta khổ, mà trở thành con đường đưa ta đến an vui, giải thoát và giác ngộ. Có những buổi chiều, ta ngồi lặng nhìn dòng người qua lại, chợt tự hỏi vì sao con tim mình từng một lần dại khờ như thế.
Ta đã từng yêu ai đó bằng tất cả niềm tin, tất cả sự sống của mình, để rồi khi họ rời đi, dường như cả thế giới cũng sụp đổ theo. Phải chăng chính lúc ấy ta đang sống trong cơn mê của vô minh mà không hề hay biết? Phật dạy rằng nguyên nhân khiến chúng sinh trôi lăn trong luân hồi không gì khác ngoài vô minh. Và trong tình cảm, vô minh ấy lại càng sâu, càng vi tế. Con người thường yêu không bằng trí tuệ mà bằng cảm xúc. Nó là thứ cảm xúc bùng lên như ngọn lửa, sưởi ấm ta trong chốc lát, nhưng cũng đủ thiêu rụi cả bình an nội tâm nếu ta không tỉnh thức. Khi ta yêu, ta thường không thấy được bản chất thật của người kia, cũng chẳng thấy rõ chính mình. Ta yêu hình bóng của một giấc mơ, yêu ảo tưởng mà tâm mình tự vẽ ra. Ta tin rằng người ấy sẽ ở bên ta mãi mãi, rằng tình yêu ấy sẽ không bao giờ đổi thay. Nhưng đời vốn vô thường, và tình cảm, dẫu đẹp đẽ đến đâu thì cũng chỉ là một pháp sinh diệt như bao pháp khác. Đức Phật từng nói mọi pháp đều vô thường, kể cả tình yêu. Câu nói ấy tưởng như lạnh lùng, nhưng lại là ánh đuốc soi đường cho những ai đang lạc trong đêm tối của cảm xúc. Vì chính khi ta biết rõ rằng tình yêu không thể vĩnh hằng, ta mới có thể yêu bằng sự tỉnh thức. Ta không đòi hỏi người kia phải mãi mãi thuộc về mình, không bắt buộc tình cảm phải luôn nồng nàn như thuở ban đầu. Ta chỉ lặng lẽ yêu, rồi lặng lẽ buông, như một bông hoa nở hết lòng, rồi tàn cũng an nhiên. Vô minh khiến ta yêu trong mê lầm. Ta tưởng rằng yêu là phải chiếm hữu, là phải giữ cho riêng mình một người, một cảm xúc, một niềm hạnh phúc. Nhưng càng muốn giữ, ta càng mất. Giống như nắm nước trong lòng bàn tay, càng siết chặt, nước càng chảy đi nhanh. Người ta khổ vì tình không phải vì tình yêu sai, mà vì cách ta yêu đầy vô minh. Một người từng hỏi vị thiền sư: "Thưa thầy, con yêu ai đó thật lòng, nhưng sao lại đau đến thế?" Thiền sư đáp: "Con không đau vì yêu, con đau vì con muốn tình yêu ấy không đổi thay. Khi con biết chấp nhận rằng mọi thứ đều đang thay đổi từng giây, con sẽ biết yêu mà không đau." Trong vô minh, ta thường nhìn tình yêu như một nơi để trú ngụ, để được ai đó bù đắp, được lấp đầy khoảng trống trong tim. Nhưng tình yêu không phải là chiếc bình để ta đổ đầy nỗi cô đơn. Nó là tấm gương phản chiếu tâm ta. Nếu tâm còn rối loạn, yêu bao nhiêu cũng vẫn thấy trống vắng. Khi ta chưa đủ hiểu mình, tình cảm sẽ chỉ là sợi dây buộc chặt ta vào phiền não. Phật từng dạy rằng yêu thương chân thật phải khởi từ lòng bi mẫn và trí tuệ. Bi là tình thương, tuệ là sự sáng suốt. Khi có bi mà không có tuệ, tình thương trở thành ràng buộc. Khi có tuệ mà thiếu bi, lòng trở nên lạnh lẽo. Chỉ khi hai điều ấy hòa hợp, ta mới biết yêu mà không lụy, thương mà không đau. Có những người đến chùa, quỳ trước tượng Phật, rơi nước mắt vì tình yêu tan vỡ. Họ cầu xin được quên đi một người, được giải thoát khỏi niềm đau. Nhưng Phật không giúp họ quên, Ngài chỉ dạy cách nhìn. Bởi khi con người thật sự thấy ra bản chất vô thường, thấy rằng mọi thứ chỉ là duyên hợp rồi tan, tâm họ sẽ tự buông. Không cần phải cố quên, vì chẳng còn gì để quên. Tình yêu trong vô minh giống như một giấc mộng. Khi ta đang ngủ say, mọi thứ trong mộng đều thật, như niềm vui, nỗi buồn, cả nước mắt lẫn nụ cười. Nhưng khi tỉnh giấc, ta nhận ra tất cả chỉ là ảo ảnh. Cuộc đời cũng thế. Người mà ta thương, cảm xúc mà ta bám víu, cuối cùng cũng chỉ là những đợt sóng nổi lên trong tâm thức. Chúng đến, chúng đi, chỉ có nhận biết là còn mãi. Người có trí không chạy trốn tình yêu, cũng không dính mắc vào nó. Họ vẫn yêu, nhưng trong sáng và tự tại. Họ biết rằng yêu cũng là một cách tu, là cơ hội để soi thấy tâm mình. Khi yêu, họ quan sát lòng mình dao động ra sao, vọng tưởng khởi thế nào, rồi từ đó học cách quay về với tĩnh lặng. Nếu một ngày nào đó người ta thương rời đi, người có trí chỉ mỉm cười, bởi họ hiểu rằng người ấy đến để dạy ta một bài học về vô thường. Không ai là của ai, không tình nào có thể tồn tại mãi, nhưng mọi duyên gặp gỡ đều đáng quý. Có khi chỉ cần một đoạn đi cùng nhau cũng đủ khiến tâm ta trưởng thành thêm một phần. Khi ta yêu trong vô minh, ta thường nói những lời như: "Anh là tất cả của em", hay "Em không thể sống thiếu anh". Nhưng trong trí tuệ, ta sẽ nói: "Cảm ơn anh đã đến, giúp em hiểu hơn về chính mình".
Một người yêu trong vô minh tìm kiếm sự hoàn hảo nơi người khác. Một người yêu trong tỉnh thức lại tìm thấy sự đủ đầy nơi chính mình. Người giác ngộ không phủ nhận cảm xúc. Họ vẫn biết buồn, biết nhớ, biết thương, nhưng họ không để cảm xúc ấy kéo mình vào vòng xoáy đau khổ. Họ nhìn cảm xúc như mây bay qua bầu trời tâm, đến rồi đi, không bám giữ. Khi tâm không còn dính mắc, tình yêu trở nên trong sáng, nhẹ nhàng và tự do. Nếu có thể, ta hãy tập nhìn người mình thương bằng đôi mắt của chánh niệm. Thấy họ đang thay đổi từng ngày, thấy cả chính ta cũng đang khác đi từng hơi thở. Thấy rằng giữa hai người chỉ có sự gặp gỡ trong khoảnh khắc này là thật. Và nếu biết trân quý giây phút hiện tại, ta sẽ không còn đòi hỏi điều gì vĩnh cửu nữa. Tình yêu không sai, cảm xúc không xấu. Chỉ có vô minh khiến ta yêu trong mê lầm. Khi ta hiểu được điều đó, lòng sẽ bớt oán than, bớt trách móc. Ta biết rằng khổ đau không đến từ người kia, mà từ tâm ta chưa sáng. Và khi tâm sáng, yêu thương cũng trở thành con đường dẫn đến giải thoát. Đức Phật từng dạy, người tu không phải đoạn tuyệt tình cảm, mà là hiểu rõ bản chất của nó để không còn bị chi phối. Biết yêu mà không khổ, đó là tự do. Biết thương mà không lụy, đó là trí tuệ. Biết buông mà vẫn giữ lòng từ, đó là an lạc. Và như thế, khi một mối tình tan vỡ, thay vì tự hỏi vì sao người kia thay lòng, ta chỉ cần hỏi, ta đã tỉnh hay chưa? Nếu ta vẫn còn đau, nghĩa là ta vẫn còn mê. Mà khi đã tỉnh, dù tình tan như hoa tàn, ta vẫn thấy lòng mình thơm nhẹ hương thiền, vì đã học được bài học lớn nhất, rằng tình cảm cũng như cuộc đời chỉ là một giấc mộng đẹp của vô thường. Có một buổi chiều, gió thổi qua hàng cây, lá rơi đầy sân chùa. Một người phụ nữ trẻ ngồi trước tượng Phật, đôi mắt đỏ hoe, tay nắm chặt chuỗi tràng. Cô nói nhỏ, giọng run rẩy, con không hiểu vì sao mình khổ đến thế. Con yêu hết lòng, sống hết mình, nhưng cuối cùng lại bị phản bội. Con thấy mình như mất hết tất cả. Vị thầy chỉ mỉm cười hiền hậu, nhìn sâu vào đôi mắt ấy và nói, con đau không phải vì người kia, con đau vì con đang bảo vệ một cái tôi bị tổn thương. Trong tình cảm, cái khiến ta rơi vào khổ đau không hẳn là người khác làm gì, mà là cảm giác bị xúc phạm, bị phủ nhận, bị bỏ rơi của chính ta. Khi người ta nói tôi bị phản bội, tôi bị tổn thương, tôi không được thương lại, tất cả đều xoay quanh một chữ tôi. Chính cái tôi ấy là cái ngã đầy tự hào và mong manh, là nguồn gốc của mọi khổ đau. Phật dạy rằng không có cái ta cố định, chỉ có dòng tâm niệm liên tục biến đổi. Nhưng con người lại quên mất điều ấy. Ta tự dựng lên một cái tôi, là cái tôi biết yêu, biết giận, biết tổn thương, rồi bảo vệ nó như bảo vệ sinh mạng. Khi ai đó làm trái ý ta, nói lời khiến ta đau, hoặc không thương ta như ta mong muốn, ta cảm thấy mình bị hạ thấp, bị xúc phạm. Ta không chịu nổi cảm giác ấy, nên đau khổ tràn đầy. Hãy thử lắng lòng mà nhìn nỗi đau ấy có thật không, hay chỉ là sự phản ứng của một ý niệm về bản thân. Khi ta nói tôi bị phản bội, thực ra cái bị tổn thương chỉ là hình ảnh mà ta tự gán cho mình. Người được yêu, người đáng được trân trọng. Khi hình ảnh ấy sụp đổ, ta hoảng loạn vì thấy bản ngã bị lung lay, giống như một người đang soi mình trong gương. Nếu hình ảnh phản chiếu bị méo, họ tưởng rằng chính mình méo mó, nhưng thật ra gương chỉ đang rung. Cái tôi trong tình cảm cũng vậy, vốn không thật, chỉ là hình ảnh tạm trong tâm. Khi gương lòng yên, hình ảnh cũng yên. Khi tâm động, hình ảnh tan vỡ. Con người thường không đau vì mất người khác, mà vì mất chính cái tôi từng được nuôi dưỡng trong mối quan hệ ấy. Khi ai đó thương ta, ta thấy mình có giá trị. Khi họ quay đi, ta thấy mình bị bỏ rơi. Nhưng tình thương của người khác không quyết định giá trị của ta. Chỉ có tâm sáng suốt mới biết ta là ai. Có người nói, con đã hy sinh rất nhiều, sao họ không hiểu cho con? Nhưng liệu cái gọi là hy sinh ấy có thật sự vô ngã, hay cũng ẩn chứa mong muốn được đáp lại, được công nhận? Khi ta cho đi mà trong lòng vẫn mong được trả ơn, thì đó chưa phải là cho, mà là trao đổi. Và khi không nhận lại điều mong đợi, ta thấy mình bị tổn thương. Nếu ta có thể yêu mà không cần được yêu lại, thương mà không cần được ghi nhận, cho đi mà không mong đền đáp, thì lúc ấy tình yêu
đã vượt khỏi bản ngã. Nhưng để làm được điều đó, ta phải thấy rõ cái tôi trong mình vẫn còn rất lớn, vẫn muốn nắm giữ, muốn hơn thua, muốn được công nhận là người tốt, người đúng. Cái tôi ấy như một đứa trẻ sợ bị bỏ rơi. Nó cần được yêu, được vỗ về, được bảo vệ. Và khi ai đó quay lưng, nó la hét, giận dữ, tổn thương. Nhưng người có trí không mắng đứa trẻ ấy, cũng không mặc kệ nó. Họ chỉ mỉm cười, nhìn sâu vào nỗi sợ đó và nói ta hiểu, con chỉ đang sợ mất yêu thương. Rồi họ ôm lấy nó bằng chánh niệm để cho nó dần tan trong hơi thở. Có một thiền sư từng nói, khi con bị tổn thương, đừng cố quên hay dằn lòng, mà hãy ngồi yên và nhìn sâu vào nỗi đau ấy. Hãy hỏi nó đến từ đâu. Rồi con sẽ thấy trong tận cùng của tổn thương không có ai cả, chỉ có một cảm xúc thoáng qua, một làn sóng sinh diệt. Khi thấy được điều đó, con sẽ không còn sợ khổ nữa. Chấp ngã khiến ta biến tình yêu thành chiến trường. Ta muốn đúng, muốn thắng, muốn được thương nhiều hơn. Ta muốn người kia phải hiểu, phải nhớ, phải quan tâm. Nhưng tình cảm không phải là nơi để tranh giành. Càng muốn thắng, ta càng thua. Càng muốn giữ, ta càng mất. Vì cái ta đang giữ không phải là người kia, mà là cái tôi đang muốn được chứng minh. Nếu ta biết buông ngã, tình yêu sẽ trở lại với bản chất thuần khiết của nó. Yêu mà không chiếm hữu, thương mà không ràng buộc. Khi cái tôi tan đi, chỉ còn lại tấm lòng rộng mở, như mặt hồ phẳng lặng, soi chiếu được mọi thứ mà không vướng mắc. Có người từng nói, con sợ buông vì sợ không còn là chính mình. Nhưng Phật dạy, cái gọi là chính mình ấy chưa từng tồn tại như ta nghĩ. Nó chỉ là một chuỗi cảm xúc, ký ức, suy nghĩ chồng chất qua từng khoảnh khắc. Cái tôi mà hôm nay ta bảo vệ, ngày mai đã khác. Cái tôi của tuổi trẻ không giống cái tôi của tuổi già. Nếu ta bám vào một hình ảnh cố định, ta đang giữ lấy ảo tưởng. Buông ngã không có nghĩa là chối bỏ bản thân, mà là không đồng hóa mình với cảm xúc và vai trò. Khi buồn, biết buồn đang có mặt, nhưng không nói tôi là người buồn. Khi bị từ chối, biết có cảm giác tổn thương, nhưng không nói tôi là người bị phản bội. Khi tâm không còn nhận lầm, khổ đau sẽ tan như sương sớm. Trong một bài kinh, Đức Phật dạy rằng, như dòng sông không bao giờ là cùng một dòng nước, con người cũng không phải là một thực thể bất biến. Ta chỉ là sự tiếp nối của bao nhiêu yếu tố, như thân, tâm, cảm xúc và tư tưởng. Nó luôn trôi chảy không ngừng. Thế nên, cái tôi mà ta cho là thật chỉ là một ảo ảnh. Khi nhận ra điều ấy, mọi giận hờn, trách móc đều trở nên nhẹ. Buông ngã là một hành trình, không phải một quyết định trong ngày một ngày hai. Nó đòi hỏi sự quan sát, tỉnh thức và lòng dũng cảm. Dũng cảm nhìn vào sự thật rằng ta không đặc biệt hơn ai, ta không là trung tâm của thế giới, và không ai có nghĩa vụ phải làm ta hạnh phúc. Khi ta không còn đặt mình làm trung tâm, tình yêu trở thành dòng chảy tự nhiên, không còn đòi hỏi, không còn trói buộc. Có lần, một vị thầy hỏi học trò, con thương ai nhất? Người học trò đáp, con thương mẹ con. Thầy hỏi, nếu một ngày mẹ con rời xa, con có còn thương không? Học trò im lặng. Thầy nói, nếu tình thương ấy mất đi, khi người kia vắng mặt, nghĩa là con không thương người ấy, con chỉ thương cái cảm xúc của chính mình. Khi con buông cái tôi, con sẽ thấy tình thương không mất đi, vì nó không phụ thuộc vào ai cả. Trong giây phút ta biết nhìn người thương bằng lòng vô ngã, ta sẽ thấy họ cũng đang khổ vì cái tôi của họ. Khi ấy, lòng ta sinh ra từ bi. Ta không còn trách, không còn giận. Ta chỉ muốn cùng họ học cách tỉnh thức, cùng nhau bước trên con đường an lạc. Buông ngã không làm ta mất đi tình yêu, mà giúp tình yêu trở nên trong sáng hơn. Giống như dòng nước khi rời khỏi lớp bùn, nó trong vắt và mát lành. Khi cái tôi tan biến, chỉ còn lại lòng thương bao la, không phân biệt ta và người. Và rồi, đến một lúc nào đó, khi ngồi yên trong tĩnh lặng, ta sẽ mỉm cười mà nhận ra rằng mọi tổn thương từng trải qua đều là bài học giúp ta thấy rõ bản ngã. Mỗi vết thương chính là cánh cửa mở ra sự giác ngộ. Nếu không từng khổ, ta sẽ chẳng biết thế nào là buông. Nếu không từng yêu, ta sẽ chẳng biết mình còn dính mắc đến đâu. Khi ta buông được cái tôi, ta không còn cần phải tha thứ cho ai, vì chẳng còn ai để trách.
không có kẻ làm tổn thương, không có người bị tổn thương, chỉ có duyên hợp rồi tan trong dòng đời. Và trong sự hiểu biết đó, lòng ta an nhiên, nhẹ như mây trôi giữa trời, không vướng bận, không hờn giận, chỉ còn lại một điều duy nhất, đó là từ bi. Một buổi chiều yên tĩnh, trong khu vườn chùa nhỏ, có đôi chim sẻ bay lượn trên cành bồ đề. Chúng ríu rít gọi nhau, rồi lại tung cánh bay về hai hướng khác nhau, chẳng níu kéo, chẳng ràng buộc. Một chú tiểu ngồi nhìn cảnh ấy, hỏi vị thầy đang quét lá: "Thưa thầy, sao đôi chim ấy cứ bay tách ra, rồi lại quay về, chẳng ở bên nhau mãi cho rồi?" Vị thầy cười hiền: "Vì chúng biết nếu bị buộc chung đôi cánh thì cả hai sẽ chẳng bao giờ bay được nữa." Câu chuyện ấy nghe tưởng đơn giản, nhưng lại là tấm gương phản chiếu tình cảm của con người. Nhiều người yêu, nhưng không phải để cùng bay, mà để dựa vào nhau. Họ tìm đến tình yêu như tìm một nơi để nương tựa, để trốn khỏi nỗi cô đơn, để được ai đó lấp đầy khoảng trống trong tâm hồn. Nhưng khi yêu trở thành chỗ dựa, nó cũng dễ trở thành xiềng xích. Phật dạy rằng mọi sự ràng buộc đều sinh khổ. Nếu ta yêu mà trong lòng đầy sự sợ hãi, lo mất, lo người kia thay đổi, thì đó không còn là yêu mà là lệ thuộc. Lệ thuộc khiến ta đánh mất tự do, đánh mất chính mình, rồi dần đánh mất cả tình cảm vốn trong sáng ban đầu. Con người thường nhầm lẫn giữa yêu thương và bám víu. Họ nghĩ rằng càng gắn bó càng sâu đậm, càng kiểm soát càng bền lâu. Nhưng thật ra, tình yêu không thể sống trong nhà tù của kiểm soát. Giống như một bông hoa, nếu ta bóp chặt trong tay, nó sẽ héo nhanh hơn. Tình yêu cũng vậy, nếu bị giữ quá chặt, nó sẽ chết dần trong nỗi ngột ngạt. Nhiều người nói, con yêu người ấy đến mức không thể sống thiếu họ. Nhưng chính câu nói ấy đã tiết lộ gốc rễ của khổ đau. Vì khi ta cần một người để tồn tại, nghĩa là ta chưa biết sống với chính mình. Khi tâm còn rỗng, ta sẽ tìm người khác để lấp vào. Nhưng chẳng ai có thể lấp đầy được khoảng trống bên trong một người chưa tự hiểu mình. Tình yêu chân thật không phải là nơi ta trú ngụ, mà là hành trình cùng nhau lớn lên. Hai người gặp nhau không phải để ràng buộc, mà để soi chiếu, để nhận ra những góc tối trong mình, rồi cùng nhau chữa lành. Yêu không phải để được nương tựa, mà để cùng đứng vững, cùng tự do. Nếu một người chỉ muốn người kia thuộc về mình, muốn họ chỉ nhìn, chỉ cười, chỉ sống vì mình, thì đó không còn là yêu, mà là chiếm hữu. Và khi chiếm hữu, khổ đau bắt đầu. Ta bắt đầu nghi ngờ, bắt đầu giám sát, bắt đầu lo sợ. Mỗi tin nhắn không trả lời, mỗi ánh mắt lạc đi, cũng đủ khiến lòng ta rối như tơ vò. Ta tự nhốt mình trong lồng sắt do chính tay ta tạo ra. Có người từng hỏi Phật, làm sao để biết mình yêu thật sự hay chỉ đang bám víu? Phật nói, nếu trong tình yêu có tự do, có nụ cười an nhiên, thì đó là yêu. Còn nếu trong tình yêu có sợ hãi, ghen tuông, đau khổ, thì đó là sự dính mắc. Một con chim chỉ có thể bay khi đôi cánh nó được tự do. Hai con chim có thể cùng bay về một hướng, nhưng không thể buộc chung đôi cánh lại. Nếu làm vậy, cả hai sẽ ngã xuống đất. Trong tình cảm cũng thế, khi hai người quấn lấy nhau bằng sợi dây của sự lệ thuộc, họ sẽ cùng rơi vào vực sâu của khổ đau. Có những cặp đôi tưởng như yêu nhau tha thiết, nhưng trong lòng lại đầy căng thẳng. Họ muốn ở gần nhau, nhưng càng gần càng mệt mỏi. Họ không thể xa, cũng không thể yên khi ở cùng. Đó là vì tình yêu đã trở thành sự lệ thuộc. Một bên cần được thương, bên kia sợ làm người kia tổn thương. Cả hai đều bị trói bởi nỗi sợ. Phật dạy rằng tình yêu không phải là xiềng xích. Khi yêu trong chánh niệm, ta không còn muốn kiểm soát, chỉ muốn thấu hiểu. Không còn muốn chiếm hữu, chỉ muốn được cùng nhau bình an. Ta biết rằng người kia không sinh ra để lấp vào khoảng trống trong ta, mà để cùng ta học bài học của yêu thương. Yêu trong tuệ giác là biết rằng mọi mối quan hệ đều có thời điểm của nó. Có người đến để ta học cách mở lòng, có người đến để dạy ta biết buông. Không ai thuộc về ai mãi mãi, nhưng mỗi cuộc gặp gỡ đều mang một ý nghĩa. Khi ta hiểu vậy, ta sẽ biết trân quý từng giây phút được ở bên, mà không sợ mất đi. Nhiều người không dám buông vì sợ cô đơn. Nhưng cô đơn không giết chết ai, chỉ có lệ thuộc mới khiến ta tàn tạ. Người dám đi qua cô đơn
mới thật sự tự do. Khi ta có thể ngồi một mình, mỉm cười với hơi thở, thấy lòng an tĩnh, thì dù không có ai bên cạnh, ta vẫn đầy đủ. Tình yêu khi ấy không còn là nhu cầu, mà là sự chia sẻ. Nếu ta chưa đủ vững chãi, tình yêu dễ trở thành nơi để trốn chạy. Nhưng nếu ta đã có gốc rễ an lạc trong tâm, tình yêu sẽ là mảnh đất để gieo hạt thiện lành. Người hiểu đạo không tránh tình cảm, mà biến tình cảm thành pháp tu. Họ biết dùng yêu thương để soi thấy vô thường, dùng mất mát để rèn lòng buông xả. Tình yêu chân thật không trói buộc ai cả. Nó cho phép mỗi người được là chính mình, được tự do sống, được trưởng thành theo cách riêng. Khi yêu, ta không bắt người kia phải ở lại, mà chỉ mong họ được hạnh phúc. Khi thương, ta không cố níu, mà chúc họ an vui, dù không còn bên ta. Có người sẽ nói, như thế là yêu lạnh lùng quá. Nhưng không, đó là tình yêu có trí tuệ. Khi tâm ta đủ sáng, yêu không còn là chuyện của hai người, mà là sự mở rộng của lòng từ bi. Ta thương không chỉ riêng một người, mà thương cả thế gian này, vì ai cũng đang khát khao được hiểu, được thương. Có một vị thầy từng nói, người ta chỉ thật sự yêu khi không còn sợ mất. Vì khi không sợ mất, ta mới yêu bằng trái tim tự do. Còn khi sợ, ta yêu bằng nỗi lo, bằng sự thiếu thốn. Và tình yêu ấy sớm muộn cũng hóa thành xiềng xích. Hãy thử nhìn lại những mối quan hệ đã qua. Bao nhiêu lần ta từng nghĩ rằng nếu người ấy đi, ta sẽ không sống nổi. Nhưng rồi thời gian trôi, ta vẫn sống, vẫn thở, vẫn cười. Vậy thì ta có thật sự cần ai để hạnh phúc không? Hay chỉ cần một tâm bình an để thấy rằng hạnh phúc chưa từng rời khỏi ta? Một người từng ngồi thiền dưới gốc bồ đề, hỏi thầy rằng, làm sao để con không còn bám vào ai nữa? Thầy đáp, hãy học cách trở về với chính con. Khi con thấy mình là nơi nương tựa, con sẽ không còn cần ai khác để nương nữa. Khi ấy, con có thể yêu mà không bị ràng buộc, vì con không còn sợ mất gì cả. Tình yêu như dòng nước, cứ để nó chảy. Đừng chặn lại, đừng cố hướng nó đi theo ý mình. Khi nước được tự do, nó tìm được đường ra biển. Khi tình yêu được tự do, nó trở về với lòng từ bi, với niềm an vui rộng lớn. Cuối cùng, khi ta thật sự hiểu rằng tình cảm không phải là xiềng xích, mà là chiếc cầu đưa ta đến trí tuệ và tự do, ta sẽ không còn sợ yêu, cũng không còn sợ mất. Ta biết rằng yêu là một phần của hành trình tu học, là con đường giúp ta thấy rõ tâm mình. Và khi ấy, tình yêu không còn là ràng buộc, mà là cánh chim đưa tâm ta bay về trời an nhiên. Có những người từng yêu đến cháy lòng, từng khóc đến cạn nước mắt, từng nghĩ rằng mất một người là mất cả thế giới. Nhưng nếu nhìn sâu vào bản chất của yêu thương, ta sẽ thấy phần lớn những đau khổ ấy không đến từ tình yêu, mà đến từ lòng chiếm hữu. Tình yêu vốn không làm ta tổn thương, chỉ có cái tâm muốn giữ, muốn sở hữu, muốn người kia phải theo ý mình mới khiến ta khổ. Đức Phật dạy, từ bi là yêu thương không điều kiện. Khi tình yêu chuyển hóa thành từ bi, nó trở thành ánh sáng, không còn là ngọn lửa đốt cháy cả hai người. Tình yêu của con người phần lớn là sự trao đổi cảm xúc. Ta yêu để được thương lại, để được quan tâm, để được an ủi. Nhưng tình yêu có điều kiện như thế, giống như một khế ước mong manh. Chỉ cần một bên không còn đáp lại, khế ước ấy vỡ tan, và ta rơi vào vực sâu của oán trách. Trong khi đó, tình yêu có gốc từ từ bi lại không cần đáp đền. Giống như ánh mặt trời, chỉ biết tỏa sáng, sưởi ấm, mà chẳng đòi hỏi ai phải yêu lại mình. Khi ta yêu bằng tâm từ bi, ta không còn thấy người kia là của ta, mà chỉ là một con người cũng đang đi qua kiếp sống với bao nỗi khổ riêng. Ta mong họ an vui, mong họ được bình yên, dù con đường họ chọn không còn có ta. Đó là sự bao dung của người đã hiểu đạo. Yêu mà không chiếm hữu, thương mà không ràng buộc, ấy là tình yêu của bậc giác ngộ. Nhưng để đạt được điều ấy không dễ. Con người vốn quen yêu bằng cảm xúc, bằng sự thiếu thốn, bằng nỗi sợ mất mát. Khi thương ai, ta muốn họ thuộc về mình, muốn họ chỉ cười với ta, chỉ dành cho ta những điều tốt đẹp nhất. Chính vì vậy mà tình yêu thường xen lẫn ghen tuông, giận hờn, trách móc. Và rồi, khi không giữ được, ta đau. Khi giữ được mà sợ mất, ta vẫn đau.
Phật từng dạy rằng gốc của đau khổ là tham ái. Trong tình yêu, tham ái chính là mong muốn sở hữu. Khi ta xem người kia là của ta, ta đã đánh mất sự tự do trong chính mình. Người ấy cũng trở thành tù nhân trong chiếc lồng của cảm xúc ta dựng lên. Dù là chiếc lồng bằng vàng, nó vẫn là nhà giam. Tình yêu có trí tuệ là tình yêu biết nhìn sâu. Ta thấy rõ bản chất của con người là vô thường, cảm xúc cũng vô thường. Hôm nay họ thương, mai có thể đổi thay. Đó là điều tự nhiên như mây bay qua trời. Ta không thể bắt mây đứng yên, chỉ có thể ngắm nhìn với lòng biết ơn, vì đã từng có nó ngang qua đời mình. Khi hiểu như vậy, ta vẫn có thể yêu, vẫn có thể thương, nhưng trong tâm không còn xiềng xích. Có những người từng nói, yêu mà không chiếm hữu thì đâu còn là yêu. Nhưng thật ra, đó mới là tình yêu cao quý nhất. Yêu không phải để nắm giữ, mà để hiểu, để chia sẻ, để nâng đỡ nhau trong hành trình tỉnh thức. Khi yêu bằng tâm từ bi, ta không cần lời hứa vĩnh viễn, chỉ cần giây phút hiện tại đủ chân thành. Hãy thử nghĩ, khi ta nhìn người kia bằng ánh mắt thương cảm, chứ không phải bằng cái nhìn chiếm hữu, ta sẽ thấy họ dễ thương biết bao. Mỗi nỗi buồn, mỗi tổn thương của họ đều khiến lòng ta dịu lại. Ta không trách họ, không đòi hỏi họ phải bù đắp, vì ta biết họ cũng đang khổ như ta. Chính sự thấu hiểu ấy làm nên tình yêu giác ngộ. Yêu bằng từ bi là biết rằng cả ta và người đều là những kẻ đang đi tìm hạnh phúc. Mỗi người đều có hành trình riêng, nghiệp riêng và những nỗi khổ riêng. Khi hiểu điều đó, ta không còn trách móc khi họ thay đổi, cũng không oán hận khi họ rời đi. Ta chỉ mỉm cười, chắp tay, cảm ơn vì đã có một đoạn duyên lành cùng nhau. Trong kinh Từ Bi, Đức Phật dạy hãy khởi tâm thương rộng lớn đến tất cả chúng sinh, không phân biệt gần xa, thân sơ, oán thân, để tâm ấy lan tỏa như ánh sáng mặt trời chiếu khắp mọi nơi. Khi lòng từ bi nảy nở, tình yêu không còn là một mảnh vườn nhỏ bé cho riêng ta, mà trở thành khu rừng lớn của lòng người, nơi ai cũng có thể dừng chân nghỉ ngơi. Người có tâm từ bi sẽ không tìm kiếm người để lấp đầy khoảng trống trong mình, vì họ đã đủ đầy. Họ yêu không phải để được yêu, mà để lan tỏa yêu thương. Họ như dòng suối chảy giữa rừng, không hỏi rừng có khát hay không, chỉ biết chảy để tưới mát, vì đó là bản chất của mình. Khi ta đạt đến tình yêu ấy, ta không còn sợ hãi, không sợ mất, không sợ thay lòng, không sợ cô đơn. Bởi ta hiểu rằng tình yêu không nằm ở người kia, mà ở trong chính tâm ta. Còn giữ được tâm ấy thì tình yêu chưa bao giờ mất. Trong đời, ai cũng sẽ có ít nhất một lần yêu sai người, sai cách. Nhưng nếu sau mỗi tổn thương, ta biết học, biết soi, biết quay về nhìn lại chính mình, thì tình yêu ấy vẫn có ý nghĩa. Nó dạy ta biết thế nào là vị kỷ, để rồi học cách yêu bằng tâm từ. Nó khiến ta nếm trải khổ đau, để rồi biết trân trọng an vui. Vì vậy, đừng sợ yêu. Chỉ cần yêu bằng tâm biết, bằng lòng sáng, thì dù tình ấy có đi đến đâu, cũng không uổng một kiếp người. Hãy để tình yêu là một bông hoa nở ra để tỏa hương, chứ không phải là dây leo quấn chặt lấy nhau cho đến khi cả hai cùng héo ố. Phật dạy, người biết yêu bằng tâm từ bi là người đã chạm được vào bản thể của hạnh phúc. Bởi họ không cần sở hữu gì, cũng không mất gì. Họ chỉ đơn giản là yêu, như mây vẫn trôi, như gió vẫn thổi, như trăng vẫn soi, như nước vẫn chảy. Tình yêu ấy nhẹ như hơi thở, mênh mông như bầu trời, và bình an như cõi lòng đã hiểu rằng thương mà không dính mắc mới chính là thương thật. Khi ta yêu bằng tâm từ bi, người kia được tự do, ta cũng được tự do. Cả hai không còn là hai kẻ khổ vì yêu, mà là hai người đang cùng nhau học cách giác ngộ giữa đời. Và nếu một ngày phải chia xa, ta vẫn có thể mỉm cười, bởi ta biết tình yêu ấy chưa bao giờ mất. Nó chỉ đổi hình, hóa thành lòng biết ơn, thành ánh sáng, thành hương sen lan trong gió, dịu dàng mà bất diệt. Trong đời, phần lớn những khổ đau trong tình cảm không đến từ việc ta yêu ai đó, mà đến từ những kỳ vọng ta đặt lên họ. Ta không chỉ muốn họ thương ta, mà còn muốn họ thương theo cách ta mong, nói theo cách ta thích, sống theo điều ta nghĩ là đúng. Khi họ khác đi, ta thất vọng. Khi họ không còn như ban đầu, ta tổn thương. Và rồi ta tưởng rằng
mình khổ vì tình, nhưng thực ra ta khổ vì chính kỳ vọng của mình. Đức Phật dạy rằng mọi khổ đau đều bắt đầu từ dính mắc. Kỳ vọng chính là một hình thức của dính mắc vi tế. Nó là sợi dây vô hình buộc ta vào người khác, khiến tâm không bao giờ được yên. Khi họ làm điều ta mong, ta vui. Khi họ không làm, ta buồn. Như chiếc lá trôi giữa dòng, đời ta bị cuốn theo từng cơn sóng cảm xúc của người kia. Nhưng kỳ thực, người đó không trói ta. Chính tâm ta trói mình bằng ảo tưởng rằng mọi thứ phải như ta nghĩ. Buông bỏ kỳ vọng không có nghĩa là ta không còn quan tâm, không còn yêu thương. Nó chỉ có nghĩa là ta yêu mà không áp đặt. Ta hiểu rằng ai cũng có con đường riêng, cách suy nghĩ riêng, nhịp thở riêng của tâm hồn họ. Khi ta biết chấp nhận người ấy như họ đang là, tình yêu bắt đầu trở nên tự nhiên, nhẹ nhàng và thật đẹp. Hãy thử nhìn một bông hoa trong nắng. Nó nở không vì ai khen, cũng chẳng buồn khi chẳng ai nhìn. Nó chỉ nở vì đến lúc phải nở, vì đó là bản chất của nó. Còn con người, ta lại thường đòi hỏi tình yêu của mình phải được nhìn nhận, phải được đáp đền, phải được công nhận là đúng. Ta quên rằng yêu không cần chứng minh, thương không cần điều kiện. Khi ta yêu thật sự, việc họ có yêu lại hay không, có hiểu ta hay không, không còn là vấn đề. Bởi hạnh phúc của ta không còn phụ thuộc vào họ, mà nằm trong chính sự thuần khiết của tâm mình. Người có trí tuệ trong tình cảm là người biết dừng lại đúng lúc. Họ không cố gắng uống người khác theo mong muốn của mình, mà chọn điều chỉnh chính tâm mình để bớt vọng tưởng. Họ hiểu rằng mỗi kỳ vọng giống như một gánh nặng đặt lên vai người kia. Càng nhiều kỳ vọng, họ càng mệt mỏi, và ta càng khổ. Đến một ngày, cả hai cùng kiệt sức. Tình yêu không còn là suối nguồn, mà hóa thành hòn đá đè nặng trong tim. Có người hỏi, nếu không kỳ vọng thì tình yêu còn ý nghĩa gì? Thật ra, chỉ khi buông kỳ vọng, ta mới biết thế nào là yêu thật sự. Vì lúc ấy, ta không còn yêu để thỏa mãn cái tôi, mà yêu để sẻ chia. Ta không còn tìm kiếm sự hoàn hảo, mà biết trân trọng cái không hoàn hảo. Tình yêu như thế, giống như mặt hồ lặng gió, chỉ phản chiếu khi nước yên. Hãy nhìn lại bao lần ta giận, ta buồn, ta khóc trong tình yêu. Có phải phần lớn là vì người kia không làm theo điều ta mong? Ta mong họ quan tâm nhiều hơn, mong họ hiểu mình, mong họ không thay đổi, mong họ mãi ở bên. Nhưng đời vô thường, cảm xúc con người cũng vô thường. Khi ta muốn níu giữ điều không thể níu, ta đã tự gây khổ cho mình. Đức Phật từng dạy, khi ta buông bỏ kỳ vọng, đó chính là lúc an vui bắt đầu. Bởi khi không còn mong cầu, mọi điều xảy đến đều là quà tặng. Khi người kia thương ta, ta biết ơn. Khi họ rời đi, ta vẫn biết ơn. Vì nhờ họ mà ta học được bài học của buông xả. Khi không kỳ vọng, ta sống với hiện tại. Mỗi khoảnh khắc đều trọn vẹn. Dù là gặp gỡ hay chia xa, ta đều thấy bình yên. Có một câu chuyện nhỏ kể rằng một thiền sư đi ngang qua khu vườn, thấy một bông sen nở giữa ao. Ngài mỉm cười, không nói gì, chỉ cúi đầu cảm tạ. Đệ tử hỏi vì sao? Thiền sư nói, hoa nở vì nhân duyên, không vì ta. Nhưng nếu ta biết cúi đầu cảm ơn, hoa ấy lại trở thành pháp thoại, nhắc ta rằng mọi thứ đều đến rồi đi, không có gì cần phải nắm giữ. Tình cảm cũng vậy, nó đến như hoa nở, rực rỡ một thời, rồi cũng tàn theo duyên. Nếu ta hiểu rằng đó là tự nhiên, ta sẽ không còn buồn khi hoa rụng. Ta chỉ đơn giản là mỉm cười vì đã được ngắm một đóa hoa từng nở trong đời mình. Buông kỳ vọng là học cách chấp nhận sự đổi thay ấy mà không oán trách. Nhiều người hỏi, làm sao để buông kỳ vọng trong khi vẫn còn yêu? Câu trả lời là bằng chánh niệm. Khi ta sống trong chánh niệm, ta thấy rõ mọi cảm xúc đang khởi lên trong mình, như thấy được sự mong muốn, thấy được cơn giận, thấy được nỗi sợ. Và khi ta thấy rõ, ta không còn bị nó dẫn dắt. Mỗi lần tâm vọng tưởng xuất hiện, ta chỉ cần thở, mỉm cười và nói, ta biết ngươi đang ở đây. Cơn sóng ấy rồi cũng qua. Cứ thế, ta dần học cách yêu mà không ràng buộc. Yêu bằng tâm không kỳ vọng là yêu bằng lòng biết ơn. Biết ơn vì người ấy đã xuất hiện trong đời, dù chỉ trong một đoạn ngắn ngủi. Biết ơn vì họ cho ta cơ hội để học cách hiểu, cách tha thứ, cách nhìn lại chính mình. Mỗi cuộc gặp gỡ
đều là một bài học, mỗi chia tay đều là một sự trưởng thành. Buông kỳ vọng, ta không mất gì cả. Ta chỉ mất đi ảo tưởng rằng mình có thể kiểm soát cuộc đời và người khác. Cái mất ấy lại chính là sự được lớn nhất, vì khi ấy ta được tự do. Một tâm hồn không kỳ vọng giống như bầu trời sau cơn mưa, như trong sáng, rộng mở và nhẹ tinh. Người không còn kỳ vọng vào người khác sẽ thấy niềm vui trong từng điều nhỏ bé. Một ánh nhìn, một nụ cười, một buổi chiều bình yên cũng đủ làm lòng ấm lại. Vì họ không mong gì thêm, nên mọi điều đến đều là ân phước. Càng không đòi hỏi, càng dễ được hạnh phúc. Cuối cùng, hãy nhớ rằng buông bỏ kỳ vọng không phải là dửng dưng hay lạnh lùng. Đó là cách yêu sâu sắc nhất, vì trong tình yêu ấy không có gông cùng của mong cầu, không có bóng tối của thất vọng. Chỉ còn lại sự an nhiên, thuần khiết như bông hoa nở giữa trời, chẳng cần ai ngắm vẫn tỏa hương. Khi tâm không còn chờ đợi điều gì từ người khác, ta tự nhiên trở nên bình yên. Khi ta thôi tìm kiếm hạnh phúc bên ngoài, hạnh phúc bên trong liền hé nở. Như mặt trăng giữa đêm, chẳng cần ánh đèn nào khác để soi sáng. Và khi ấy, ta hiểu rằng nguồn an vui đích thực không nằm ở việc được yêu hay không, mà ở chỗ biết yêu mà không đòi hỏi, biết sống mà không cần ai phải làm ta hạnh phúc. Chỉ vậy thôi mà đủ an vui suốt cả một kiếp người. Có những buổi chiều, khi ánh nắng cuối cùng rơi trên mái ngói cũ, ta chợt nhận ra rằng chẳng có điều gì trong đời thật sự thuộc về ta. Người từng nắm tay ta hôm qua, hôm nay có thể đã đi về một hướng khác. Nụ cười ta từng nhớ, giọng nói từng thương, cũng tan vào gió như mây tan sau cơn mưa. Vậy mà lòng người vẫn cứ ôm mãi, vẫn sợ mất, vẫn khổ đau vì điều không thể giữ. Từ đó, ta lạc giữa những điều đã qua, giữa những ký ức không chịu rời, để rồi quên mất rằng cuộc đời này vốn vô thường. Đức Phật dạy, tất cả các pháp hữu vi đều như mộng, như sương, như điện chớp. Nghĩa là mọi thứ có hình tướng, có sinh khởi, đều có hoại diệt. Tình cảm, thân xác, cảm xúc, lời hứa, nụ cười, nước mắt, tất cả chỉ như đám mây đang trôi qua bầu trời tâm thức. Ta thấy nó rõ ràng, nhưng chỉ trong chốc lát nó đã tan biến. Thế nhưng con người lại sống như thể những điều ấy có thể kéo dài mãi. Ta hứa yêu mãi mãi, ta thề không rời xa. Ta tin rằng hôm nay sẽ là mãi mãi. Rồi khi vô thường ghé đến, ta trách trời, trách người, trách số phận, mà quên rằng đó chỉ là quy luật của vũ trụ. Hiểu được vô thường, ta không còn sợ hãi khi thấy mọi thứ đổi thay. Ta biết rằng hoa nở rồi tàn, trăng tròn rồi khuyết, người đến rồi đi. Không gì cần phải giữ chặt, vì giữ cũng không được. Không gì cần phải sợ mất, vì mất cũng là lẽ tự nhiên. Chỉ có người chưa hiểu vô thường mới bám víu, mới khổ đau khi thấy đời đổi khác. Có người từng hỏi tôi, vì sao tình yêu không thể vĩnh cửu? Tôi chỉ mỉm cười, nói rằng vì nó là tình yêu của con người, không phải của Phật. Con người thì vô thường, làm sao tình cảm lại thường hằng? Hôm nay ta thương vì họ dịu dàng, ngày mai ta xa vì họ thay đổi. Hôm nay ta muốn ở bên, ngày mai ta lại muốn rời đi. Cảm xúc như dòng sông, chẳng có khúc nào đứng yên. Chỉ là ta không chấp nhận điều ấy, nên ta đau. Vô thường không phải là kẻ thù của hạnh phúc. Ngược lại, khi hiểu vô thường, ta mới thật sự biết trân quý hiện tại. Bởi vì biết rằng mọi thứ rồi sẽ qua, nên ta sống hết lòng trong từng phút giây. Ta thương một người không vì họ sẽ mãi bên ta, mà vì họ đang ở đây, trong khoảnh khắc này. Ta cười, ta nói, ta nắm tay, ta lắng nghe như thể đó là lần cuối cùng. Chính vì biết vô thường nên ta không còn lãng phí. Hãy thử nhìn vào buổi sáng, khi mặt trời lên, ánh sáng chiếu qua khung cửa sổ, rọi vào căn phòng nhỏ, tạo nên một dải vàng dịu. Nhưng chỉ một lát, nắng ấy đã đổi, màu ấy đã khác. Cuộc đời cũng vậy, mọi thứ đều chuyển động, thay đổi từng phút giây. Nếu ta cố níu lại, ta chỉ mỏi mệt. Còn nếu ta biết mỉm cười nhìn nó trôi, ta sẽ thấy mọi sự đổi thay đều có vẻ đẹp riêng. Hoa đẹp khi nở, mà cũng đẹp khi rụng. Tình yêu đẹp khi khởi đầu, mà cũng đáng quý khi kết thúc. Vì cả hai đều là biểu hiện của duyên sinh. Khi hiểu vô thường, ta không còn oán trách khi người thương rời đi.
Ta biết rằng họ đến vì duyên, và khi duyên hết, họ phải đi. Cũng như cơn mưa, khi đất đã đủ ẩm, mưa dừng lại. Không ai trách mưa vì đã ngưng, cũng như không ai có thể ép mưa rơi mãi. Trong tình cảm, nếu ta thấy rõ quy luật ấy, ta sẽ thôi khổ. Ta biết rằng không ai phản bội ta, chỉ là vô thường đang làm công việc của nó. Mọi thứ đều vận hành đúng pháp, chỉ có tâm ta là chưa hiểu nên mới đau. Người học đạo không cố gắng chạy trốn vô thường, mà quán chiếu để thấy trong vô thường có an lạc. Khi thấy rõ rằng thân này cũng vô thường, ta bớt lo lắng cho hình tướng. Khi biết cảm xúc cũng vô thường, ta bớt bị cuốn theo hỉ nộ ái ố. Khi hiểu tình cảm cũng vô thường, ta bớt nặng lòng vì chia ly. Từ đó, tâm ta nhẹ như mây, tự do như gió. Nhiều người tưởng rằng nói vô thường là bi quan, là thấy đời chóng tàn. Nhưng thật ra, vô thường là phép màu của cuộc sống. Chính vì có vô thường nên mới có sinh ra. Chính vì có đổi thay nên mới có cơ hội để trưởng thành, để tái sinh, để làm mới. Nếu tất cả đứng yên, đời sẽ hóa thành cõi chết. Vô thường là hơi thở của cuộc sống, là sự chuyển động của dòng tâm thức, là nhịp đập của nhân duyên. Hãy thử nhìn một cành sen. Khi nở, nó tỏa hương. Khi tàn, nó rơi xuống để lại hạt sen, rồi hạt ấy lại gieo nên một bông khác. Cái chết của đóa sen không phải là hết, mà là sự tiếp nối trong một hình thức khác. Tình yêu của con người cũng thế. Dù chia tay hay mất mát, nếu trong đó từng có chân thành, thì nó vẫn tiếp tục, chỉ là trong hình thức khác. Thành sự hiểu biết, thành lòng từ, thành bài học. Nếu ta biết quán vô thường, ta sẽ bớt trách người, bớt giận đời. Bởi ta hiểu rằng ai cũng đang đi trong dòng chảy ấy. Người từng làm ta đau, có khi hôm nay cũng đang đau vì người khác. Người ta từng thương, có thể cũng đang học bài học của họ. Không ai đứng yên trong nỗi khổ, chỉ có tâm bám chặt vào khổ mới khiến khổ kéo dài. Khi ta ngồi yên, nhìn lá rơi, nghe tiếng gió qua hiên, lòng chợt nhẹ. Ta thấy rõ rằng chẳng có gì cần giữ, chẳng có gì cần mất. Mọi thứ chỉ là đang đi qua. Và trong cái đi qua ấy, có một sự tĩnh lặng mầu nhiệm. Như khi nhìn dòng sông, nước chảy mãi mà sông vẫn còn đó. Cũng như con người, ta thay đổi từng hơi thở mà vẫn gọi đó là ta. Nếu đã vậy, sao ta còn sợ mất người khác khi chính ta cũng đang đổi thay từng ngày? Hiểu vô thường không làm ta bớt thương, mà khiến ta thương sâu sắc hơn. Vì biết rằng ngày mai có thể khác, nên hôm nay ta trân quý hơn. Vì biết rằng ai rồi cũng đi, nên ta nói lời tử tế hơn, sống dịu dàng hơn. Mỗi giây phút trở thành một món quà, mỗi người gặp gỡ trở thành một vị Phật đến dạy ta bài học mới. Cuối cùng, khi ta thật sự quán được vô thường, ta sẽ không còn bị ràng buộc bởi sợ hãi mất mát. Ta sống nhẹ như mây, tựa như dòng sông không ngừng chảy. Ta biết mỉm cười khi gặp gỡ, và cũng biết chắp tay khi chia ly. Bởi ta hiểu, trong vô thường có thường, trong mất có còn, trong đi có ở. Chỉ cần tâm ta an trú trong hiện tại, thì dù vô thường đến, cũng không thể làm ta nghiêng ngã. Và đó chính là an vui. An vui của người hiểu đời không nằm ở việc nắm giữ, mà ở chỗ biết buông. Không nằm ở việc chống lại vô thường, mà ở việc mỉm cười giữa vô thường. Như cánh hoa vẫn nở trong gió, như dòng sông vẫn chảy về biển, như tấm lòng ta vẫn sáng dù đời đổi thay. Khi ấy, ta không còn sợ mất nữa, vì ta đã thấy rõ chẳng có gì thật sự mất đi, chỉ là đổi hình dạng mà thôi. Có những buổi chiều, ta ngồi lặng bên khung cửa, gió lùa qua hiên, lòng lại chợt nhớ về một người đã đi xa. Trong khoảnh khắc ấy, ký ức ùa về như dòng sông cũ, mang theo cả thương, cả tiếc, cả những điều chưa trọn. Ta tưởng rằng mình đang sống trong hiện tại, nhưng thật ra tâm đã lang thang về một nơi chốn không còn tồn tại. Đó là lý do vì sao dù thân đang ở đây, lòng ta vẫn thấy mỏi mệt, vẫn khổ đau. Phật dạy rằng phần lớn những nỗi khổ trong tình cảm không đến từ việc ta mất ai, mà đến từ việc tâm không chịu ở yên. Nó cứ mãi trôi về quá khứ để nhặt lại những mảnh vụn của kỷ niệm, hoặc lao về tương lai với nỗi lo rằng nếu mất đi điều này, mình sẽ ra sao. Chính vì vậy, người tu học đạo trước hết phải học cách dừng lại,
như dừng cái tâm rong ruổi ấy bằng hơi thở chánh niệm. Khi ta hít vào, biết rằng ta đang hít vào. Khi ta thở ra, biết rằng ta đang thở ra. Nghe qua tưởng chừng đơn giản, nhưng lại là một cuộc cách mạng trong tâm thức. Bởi ngay khi ta thật sự biết mình đang thở, ta đã trở về với chính mình, không còn chạy theo vọng tưởng. Hơi thở ấy, nếu giữ được lâu, sẽ trở thành chiếc neo vững, chắc giúp con thuyền tâm không bị sóng cảm xúc nhấn chìm. Trong một mối quan hệ, người ta thường đau khổ vì quên mất điều này. Khi yêu, ta muốn níu giữ mãi cảm giác hôm nay, quên rằng cảm xúc cũng vô thường như mây bay. Khi giận, ta để tâm mình bị đốt cháy bởi những ngọn lửa vô minh, quên rằng mỗi hơi thở tỉnh thức có thể hóa giải cơn giận trong khoảnh khắc. Người biết thực tập chánh niệm trong tình cảm sẽ không còn để tâm mình bị cuốn vào dòng xoáy của hơn thua, của mong cầu, của được mất. Thử tưởng tượng một sáng sớm, khi ánh nắng vừa chạm vào tán lá, ta dừng lại, lắng nghe tiếng chim hót, cảm nhận làn gió nhẹ lướt qua da. Chỉ cần một hơi thở chậm, một nụ cười nhỏ, ta sẽ thấy lòng nhẹ đi biết bao. Chánh niệm là như thế, nó không phải điều cao siêu, mà là sự trở về đơn giản với từng giây phút đang sống. Và trong tình cảm, đó là liều thuốc mầu nhiệm giúp ta thoát khỏi những cơn bão cảm xúc không hồi kết. Làm sao để bớt khổ? Khi nhớ một người không còn bên cạnh, câu trả lời là đừng cố quên, hãy chỉ thở. Khi nỗi nhớ tràn về, hãy nhận diện nó bằng chánh niệm. Đây là nỗi nhớ và nó đang có mặt. Khi ta nhìn thẳng vào nó bằng ánh sáng tỉnh thức, nỗi nhớ ấy sẽ không còn là sợi dây trói buộc, mà trở thành một vị khách đến rồi đi. Cũng như mây bay qua trời, ta không níu, cũng không xua, chỉ mỉm cười và thở tiếc. Có lần, một vị thiền sư dạy rằng mỗi hơi thở là một cơ hội để bắt đầu lại. Nếu ta đang buồn, hãy thở. Nếu ta đang giận, hãy thở. Nếu ta đang nhớ thương đến rơi nước mắt, cũng hãy thở. Bởi khi ta thở trong chánh niệm, mọi cảm xúc đều được ôm ấp bằng sự hiểu biết và từ bi. Ta không chối bỏ, cũng không đắm chìm. Ta chỉ nhìn thấy, mỉm cười và buông xuống. Người sống có chánh niệm trong tình cảm là người biết rằng tình yêu không phải là nắm giữ, mà là cùng nhau thở trong tỉnh thức. Khi cả hai cùng biết trở về với hiện tại, mọi hiểu lầm, giận hờn đều tan biến như sương mai dưới nắng. Bởi trong hiện tại này, không có ai đúng ai sai, chỉ có hai tâm hồn đang cùng nhau học cách hiểu, cách thương. Nếu một ngày bạn thấy tim mình nặng trĩu vì ai đó, hãy ngồi xuống, khép nhẹ mắt, hít vào thật sâu. Cảm nhận hơi thở đi qua mũi, lan xuống bụng, rồi thở ra thật chậm. Khi làm được điều ấy, bạn sẽ nhận ra rằng nỗi buồn kia chỉ là đợt sóng, còn bạn chính là đại dương. Sóng có thể dâng lên, nhưng không thể làm mất đi biển lớn trong ta. Thực tập chánh niệm không chỉ để bớt khổ, mà để thấy rõ chân tướng của mọi cảm xúc. Khi ta nhìn sâu vào nỗi đau, ta thấy gốc rễ của nó là sự bám víu. Khi ta thấy rõ, tự nhiên nó tan đi. Giống như khi ánh sáng chiếu vào bóng tối không cần đuổi đi, nó tự biến mất. Cũng vậy, khi có ánh sáng của chánh niệm soi chiếu, những phiền não trong tình cảm sẽ tự nhiên tan rã. Trong từng bước chân, ta có thể thực tập chánh niệm. Bước đi mà biết mình đang bước, uống nước mà biết mình đang uống, lắng nghe mà biết mình đang nghe. Khi đó, ta sống thật sự với hiện tại. Và kỳ diệu thay, ngay trong giây phút ấy, hạnh phúc đã có mặt, không phải ở đâu xa, không phải đợi ai mang đến. Tình cảm cũng như dòng nước, nếu tâm ta loạn, nước sẽ đục. Nếu ta dừng lại, lặng yên, nước sẽ trong. Hơi thở chánh niệm chính là sự lặng yên đó. Nó giúp ta nhìn rõ lòng mình, thấy được người kia không phải là nguyên nhân của khổ đau, mà là tấm gương phản chiếu tâm ta. Khi tâm an, mọi hình bóng trong đó đều hiền hòa. Phật từng nói, người biết sống trong chánh niệm là người đang sống thật. Còn kẻ luông lạc trong quá khứ hay mơ về tương lai, dù còn thở cũng chỉ như đang mộng du giữa đời. Vì vậy, nếu hôm nay ta biết quay về, từng hơi thở, từng bước chân, từng ánh nhìn, từng cử chỉ đều có thể trở thành pháp tu nhiệm màu. Khi ta thật sự sống trong hiện tại, ta sẽ thấy rằng chẳng có gì cần níu, chẳng có gì cần đuổi. Tình cảm đến thì biết ơn,
đi thì mỉm cười. Mọi thứ đều là duyên, đủ duyên thì gặp, hết duyên thì thôi. Và điều kỳ diệu là khi ta không còn lo mất, ta lại giữ được những gì chân thật nhất. Thực tập chánh niệm là con đường trở về chính mình, là cách ta làm lành với những tổn thương trong lòng. Khi ta thật sự an trú trong hơi thở, những vết thương xưa dần được xoa dịu. Ta thôi trách, thôi buồn, thôi oán hận. Thay vào đó là một niềm biết ơn sâu sắc. Vì nhờ những khổ đau ấy, ta mới học được cách thương đúng nghĩa. Và khi ta có thể nhìn người xưa bằng một nụ cười bình an, nghĩa là ta đã vượt qua chính mình. Không cần quên, cũng không cần nhớ, chỉ cần hiện diện. Bởi ngay trong giây phút hiện tại này, khi ta hít vào, thở ra trong tỉnh thức, ta đang sống trọn vẹn nhất với chính mình. Và đó là hạnh phúc. Hãy nhớ, chánh niệm không làm ta quên đi tình cảm, mà giúp ta thấy rõ tình cảm ấy đang như thế nào. Thấy rõ để hiểu, hiểu để thương, thương mà không dính mắc. Và đó chính là an lạc giữa đời. Khi bạn biết quay về với hiện tại, mọi khổ đau đều hóa thành con đường đưa bạn đến giác ngộ. Hãy cứ thở, hãy cứ đi, hãy cứ sống trong chánh niệm. Bởi chỉ khi ấy, bạn mới thật sự được tự do trong tình cảm cũng như trong cuộc đời này. Có những đêm ta nằm lặng, mắt nhìn lên trần nhà, mà lòng vẫn như đang bước trên một con đường đầy gai. Một hình bóng, một lời nói, một tổn thương năm nào cứ lặp lại mãi trong tâm trí như vết xước không bao giờ lành. Ta tưởng thời gian sẽ xóa nhòa mọi thứ, nhưng rồi nhận ra chính ta là người vẫn đang ôm chặt lấy nỗi đau ấy. Phật dạy rằng giữ hận thù trong lòng chẳng khác nào cầm hòn than hồng để ném người khác. Cuối cùng chính mình là kẻ bị bỏng trước. Khi nghe điều này, ta gật đầu, nhưng hiếm ai thật sự hiểu hết ý nghĩa của nó. Bởi khi đã bị thương, ta chỉ muốn được công bằng, muốn người kia phải trả giá cho điều họ đã gây ra. Ta nghĩ rằng tha thứ là yếu đuối, là thua thiệt, là để người kia được yên. Nhưng thật ra, tha thứ là để chính mình được bình yên trước tiên. Có người mang trong lòng oán hận suốt hàng chục năm, mà không biết rằng người họ giận có khi đã quên mất hoặc không còn tồn tại. Chỉ còn ta sống với vết thương ấy, nuôi dưỡng nó từng ngày bằng suy nghĩ, bằng nước mắt, bằng khổ đau. Cứ thế, oán hận trở thành chiếc xích vô hình trói buộc linh hồn, khiến ta chẳng thể tự do dù thân vẫn còn khỏe mạnh. Tha thứ không có nghĩa là quên đi, càng không phải chấp nhận điều sai. Tha thứ là nhìn sâu để hiểu, hiểu rằng ai cũng từng lầm lỗi, hiểu rằng người làm tổn thương ta cũng chỉ là một kẻ đang khổ, chỉ là họ không biết cách khác để hành xử. Khi ta nhìn thấy nỗi khổ trong họ, lòng ta tự nhiên mềm lại, và đó chính là khởi đầu của tha thứ. Trong đạo Phật, tha thứ không phải là hành động, mà là sự chuyển hóa trong tâm. Là khi ta nhìn người đã làm mình đau bằng ánh mắt từ bi, thay vì giận dữ. Là khi ta không còn muốn họ phải khổ như mình từng khổ. Tha thứ không phải vì người kia xứng đáng, mà vì ta xứng đáng được tự do, được sống một cuộc đời không còn oán hận. Hãy thử tưởng tượng ta mang một chiếc ba lô trên lưng, trong đó chất đầy đá. Mỗi viên đá là một nỗi giận, một tổn thương, một ký ức cay đắng. Mỗi ngày ta lại thêm vào một chút, và ta tự hỏi vì sao mình mỏi mệt, vì sao cuộc sống nặng nề. Tha thứ chính là khi ta mở chiếc ba lô ấy ra, nhặt từng viên đá ra, đặt xuống. Mỗi lần buông một viên, ta thấy lòng nhẹ hơn một chút, thở sâu hơn một chút, cho đến khi chẳng còn gì để mang, ta mới hiểu thế nào là bình an thật sự. Có người nói, tôi muốn tha thứ, nhưng lòng không thể quên. Điều ấy rất thật, vì tha thứ không xảy ra trong một ngày. Nó là một hành trình, như hoa nở giữa mùa đông. Ban đầu, lòng ta vẫn còn đau, vẫn còn những đêm bật khóc, vẫn còn thấy hình bóng người kia trong từng kỷ niệm. Nhưng nếu mỗi ngày ta biết thở, biết quán chiếu, biết nhìn sâu vào cảm xúc ấy, thì dần dần hạt giống tha thứ sẽ nảy mầm. Một ngày ta chợt nhận ra, khi nghĩ đến người ấy, lòng mình không còn sôi sục nữa, chỉ còn lại một nỗi bình yên, như cánh hoa rơi trên mặt nước. Đó là lúc ta thật sự tha thứ, và cũng là lúc ta thật sự tự do. Tha thứ không chỉ cho người khác, mà còn cho chính ta. Bởi trong nhiều trường hợp, ta cũng chính là người mình oán giận nhất. Ta giận mình vì đã tin lầm,
vì đã yếu đuối, vì đã để ai đó làm tổn thương. Nhưng giận bản thân chỉ khiến vết thương thêm sâu. Hãy tha thứ cho chính mình như người mẹ hiền tha thứ cho đứa con vừa vấp ngã. Bởi chỉ khi ta ôm lấy chính mình bằng từ bi, ta mới đủ sức ôm lấy người khác bằng lòng bao dung. Trong những buổi chiều tĩnh lặng, khi ngồi thiền, ta có thể gửi đến người mình từng giận một lời nguyện nhỏ, mong bạn được bình an. Câu nói ấy tưởng là cho họ, nhưng thật ra là cho chính ta. Bởi khi ta mong ai đó bình an, nghĩa là ta đã thôi mong họ khổ. Và khi ta thôi mong ai đó khổ, lòng ta đã an rồi. Có những người đi qua đời ta như cơn bão, khiến tất cả đổ vỡ. Nhưng nếu không có cơn bão ấy, làm sao ta biết trân quý những ngày nắng bình yên? Tha thứ là khi ta hiểu rằng mỗi biến cố đều mang theo một bài học. Người làm ta tổn thương chính là người đã giúp ta học cách mạnh mẽ, học cách thương đúng, học cách đứng dậy sau đổ nát. Khi nhìn được như thế, oán hận không còn chỗ bám, và lòng tự nhiên sáng lên như mặt trời sau mưa. Phật dạy, lòng oán hận không bao giờ được dập tắt bằng oán hận, mà chỉ được dập tắt bằng lòng từ bi. Bởi hận thù nuôi dưỡng hận thù, chỉ có hiểu biết và thương yêu mới hóa giải được. Khi ta ôm lấy người đã từng làm ta khổ bằng tâm tự, ta không còn là nạn nhân nữa. Ta trở thành người tự do, người đã vượt qua chính mình. Trong một buổi thiền hành, mỗi bước chân có thể là một lời tha thứ. Bước đi mà nghĩ về người từng làm mình đau, rồi nhẹ nói trong lòng: tôi buông, tôi thả, tôi không còn mang điều này nữa. Mỗi bước là một lần đặt xuống gánh nặng, mỗi hơi thở là một lần làm sạch trái tim. Cho đến khi ta thấy lòng mình rộng như trời, nhẹ như mây, không còn oán, không còn trách, chỉ còn biết ơn vì đã được sống, được yêu, được học, được lớn lên từ tất cả. Tha thứ là một món quà ta trao cho chính mình. Nó không đòi hỏi điều kiện, không cần sự xin lỗi, không cần sự đổi thay. Chỉ cần ta muốn bình an, tha thứ liền bắt đầu. Giống như một cánh cửa đã luôn mở sẵn, chỉ chờ ta bước qua. Và khi ta bước qua, ta sẽ thấy phía bên kia không phải người kia, mà là chính ta, nhẹ nhõm, tự tại, mỉm cười trong gió. Có những nỗi đau, chỉ khi ta chịu buông mới thấy nó chưa bao giờ là vết thương, mà là một bài học được gói trong hình hài khổ nạn. Tha thứ chính là cách ta mở món quà ấy ra. Bên trong là ánh sáng. Thế nên, nếu hôm nay trong lòng bạn vẫn còn ai đó khiến bạn nặng nề, hãy ngồi xuống, hít một hơi thật sâu, thở ra và nói với lòng mình: tôi cho phép bản thân được bình an. Tôi tha thứ, không vì ai, mà vì chính tôi. Khi ấy, một điều kỳ diệu sẽ xảy ra. Không gian quanh bạn sẽ trở nên yên lặng, gió sẽ thổi nhẹ hơn, và trong tim bạn, một đóa sen sẽ nở. Đóa sen của sự giải thoát, của lòng bao dung, của sự hiểu biết sâu xa rằng tha thứ chính là tự do. Và trong tự do ấy, ta không còn là người bị tổn thương nữa, mà là người đang thật sự sống. Có lẽ ai trong chúng ta cũng từng sợ cảm giác một mình. Khi thành phố lên đèn, người ta đi thành đôi, tiếng nói cười vang bên ly cà phê, còn ta ngồi lặng nghe lòng mình vang lên những khoảng trống. Có khi nỗi cô đơn ấy không đến từ việc không có ai bên cạnh, mà đến từ chính khoảng cách trong tâm ta với chính mình. Ta chưa bao giờ thật sự ngồi xuống để làm bạn với chính mình, nên mới thấy sợ khi xung quanh im lặng. Nhưng Đức Phật từng dạy, biết ở một mình trong an vui là dấu hiệu của tâm trưởng thành. Bởi chỉ khi ta không còn bị cuốn theo tiếng ồn của thế gian, ta mới nghe được tiếng nói sâu thẳm trong lòng. Ở một mình không phải là cô đơn, mà là trở về với chính mình. Cô đơn là khi ta tìm ai đó để lấp vào khoảng trống. Còn ở một mình là khi ta nhận ra chẳng có khoảng trống nào cần lấp, bởi chính ta đã là trọn vẹn. Khi tâm còn yếu, ta dễ nhầm lẫn giữa tình yêu và sự dựa dẫm. Ta tìm đến ai đó không phải để yêu thương, mà để được an ủi. Ta mong người khác khiến ta vui, khiến ta cảm thấy có giá trị, khiến ta không thấy trống rỗng. Nhưng rồi, khi họ rời đi, ta sụp đổ, bởi ta chưa từng có nền tảng vững vàng trong chính mình. Tình cảm như căn nhà xây trên cát, gió đến là tan. Người trưởng thành trong tâm biết rằng hạnh phúc không đến từ người khác. Họ có thể yêu sâu sắc, nhưng không đánh mất mình trong tình yêu ấy.
Họ có thể chia sẻ cuộc sống, nhưng không cần bám víu để thấy an toàn. Họ biết ở một mình cũng là ở cùng với toàn bộ sự sống, với hơi thở, với ánh nắng, với tiếng gió, với chính thân tâm này đang hiện hữu trong từng giây phút. Một người biết sống một mình là người không chạy trốn sự tĩnh lặng. Họ có thể ngồi bên tách trà, nghe tiếng nước sôi, thấy hơi trà bốc lên và mỉm cười. Không cần ai khen, không cần ai hiểu, chỉ cần hiện diện trọn vẹn trong khoảnh khắc đó là đủ. Cái đủ ấy không đến từ bên ngoài mà đến từ nội tâm đã đầy. Phật dạy rằng tình yêu lớn nhất là yêu chính mình trong chánh niệm, yêu đời bằng tâm từ bi. Khi ta biết yêu bản thân đúng cách, ta không còn tìm kiếm tình thương như một kẻ khát nước. Ta chăm sóc thân thể này bằng sự hiểu biết, chăm sóc tâm hồn này bằng sự lắng nghe. Ta không trách mình vì những lầm lỗi, không ép mình phải hoàn hảo, mà đối xử với chính mình như một người bạn hiền. Yêu bản thân trong chánh niệm không phải là nuông chiều bản ngã, mà là thấu hiểu chính mình để không gây thêm khổ. Khi ta hiểu được nỗi sợ, nỗi giận, nỗi cô đơn trong lòng mình, ta không còn để chúng điều khiển. Ta mỉm cười nhìn chúng như nhìn mây bay qua trời, biết rằng mọi cảm xúc đều sinh rồi diệt. Cũng như tình yêu, niềm vui, nỗi buồn, tất cả đều chỉ là khách trọ trong dòng chảy vô thường. Khi tâm đã đủ đầy, tình cảm không còn là nhu cầu mà trở thành món quà. Khi ấy, nếu có ai đó đến, ta thương họ bằng tự do, không cần họ bù đắp, không cần họ lấp chỗ trống. Tình yêu ấy như bông hoa nở trong nắng sớm, nó không đòi hỏi ai ngắm, vẫn tỏa hương. Và nếu một ngày người ấy rời đi, bông hoa vẫn nở, vì gốc rễ của niềm vui không nằm ở người khác mà ở chính tâm ta. Người biết sống một mình không khép lòng, ngược lại, họ rộng mở hơn. Bởi khi đã quen ở trong tĩnh lặng, ta không còn sợ mất. Ta yêu thương mà không lo sợ, vì ta biết tất cả đều vô thường. Ta trân trọng từng khoảnh khắc được gần gũi, được lắng nghe, được sẻ chia, nhưng cũng bình thản nếu mọi thứ phải kết thúc. Khi tâm đã an, ở đâu cũng là nhà. Dù ngồi một mình trong căn phòng nhỏ hay giữa rừng sâu vắng lặng, vẫn thấy như có hàng nghìn âm thanh đang trò chuyện cùng mình. Tiếng láp, tiếng chim, tiếng gió và cả tiếng của hơi thở. Mỗi hơi thở ra vào là một bài kinh, mỗi bước chân trên đất là một lời chúc phúc cho cuộc đời này. Một người biết sống một mình có thể mỉm cười giữa đêm khuya khi ánh trăng len qua khe cửa. Họ không cảm thấy thiếu ai, vì trong khoảnh khắc ấy họ thấy mình đang cùng toàn thể vũ trụ thở chung một nhịp. Không cô đơn, chỉ là một dạng tĩnh lặng của tình yêu. Như tình yêu không cần hình hài, không cần lời nói. Trong đạo Phật, người ta gọi đó là tịch tĩnh lạc, là niềm vui của sự vắng lặng. Khi tâm không còn dao động bởi ngoại cảnh, khi hạnh phúc không còn phụ thuộc vào ai khác, thì dù ở giữa chợ đời ồn ào, ta vẫn như đang ngồi trên núi cao gió mát. Và cũng khi ấy, nếu có một người bước đến, ta có thể thương họ bằng tất cả lòng mình mà không sợ đánh mất mình. Ta yêu như mây trôi, như gió thổi, như nước chảy qua suối, nhẹ nhàng, tự nhiên, không ràng buộc. Vì ta biết rằng không ai thuộc về ai, và yêu thương thật sự là để cho nhau tự do. Có một ngày ta sẽ nhận ra rằng điều ta tìm kiếm bấy lâu trong người khác, đó là sự bình an, sự được yêu, sự được hiểu. Nó vốn đã nằm trong chính mình. Khi ấy, nỗi cô đơn tan biến như sương sớm. Ta không cần ai làm ta hạnh phúc nữa, vì ta đã tìm thấy hạnh phúc trong từng hơi thở. Học sống một mình mà không cô đơn chính là học sống như dòng sông trôi chảy, dịu dàng, ôm ấp mọi thứ đi ngang qua mà không vướng lại điều gì. Là học như bầu trời, rộng mở, bao dung, để mây đến rồi đi. Là học như mặt đất, lặng lẽ đón nhận, nuôi dưỡng và cho đi. Khi ta biết ở một mình, ta thật sự biết cách yêu. Vì chỉ khi không còn sợ mất, ta mới có thể yêu bằng tự do. Chỉ khi đã hiểu chính mình, ta mới biết cách hiểu người khác. Và chỉ khi đã đủ đầy trong tâm, ta mới có thể trao đi tình thương không điều kiện. Cuối cùng, con đường đi qua khổ đau tình cảm cũng dẫn ta về một điểm, đó chính là quay về với bản thân. Khi hiểu rằng hạnh phúc không nằm trong việc có ai đó bên cạnh, mà nằm trong việc ta có bình an hay không, thì cô đơn không còn là kẻ thù,
mà trở thành người bạn. Người biết sống một mình không cần tìm hạnh phúc, vì họ chính là hạnh phúc. Giữa thế gian biến động, họ vẫn thảnh thơi như hoa sen giữa bùn, vẫn tỏa hương mà không vướng bụi. Họ không cô đơn, bởi trong mỗi hơi thở đã có mặt của sự sống, trong mỗi bước chân đã có mặt của đất trời. Khi ta học được điều ấy, ta không còn cần ai làm đầy cuộc sống mình nữa, bởi cuộc sống vốn đã đủ đầy. Và khi ta đã đủ đầy, tình yêu sẽ đến nhẹ như gió thoảng, trông như nắng sớm, tự nhiên, đẹp đẽ và không bao giờ khiến ta khổ nữa. Có những buổi chiều, ta ngồi một mình trước hiên nhà, ngắm mây trôi qua bầu trời, mới nhận ra rằng mọi thứ trên đời này đều chỉ là những đợt sóng đi qua. Sóng cảm xúc, sóng thương yêu, sóng giận hờn, tất cả đều đến rồi đi. Và giữa những đợt sóng đó, chỉ có một điều cần được giữ lại, đó là tâm biết an trú giữa biển đời. Tình cảm cũng vậy, vốn dĩ không phải thứ khiến con người khổ. Cái khiến ta đau là vì ta dính mắc, vì ta chấp vào hình bóng một người, một ký ức, một cảm giác từng có. Tình yêu không có lỗi, chỉ là ta chưa học được cách yêu bằng trí tuệ. Khi thương mà thiếu trí, ta sẽ muốn chiếm giữ. Khi thương mà không có chánh niệm, ta sẽ vô tình biến người kia thành đối tượng để thỏa mãn cảm xúc của mình. Và rồi khi mất đi, ta không chỉ mất họ, mà mất luôn cả bình yên trong tâm. Phật dạy rằng mọi khổ đau trong tình cảm đều bắt nguồn từ tâm dính mắc. Giống như bàn tay nắm quá chặt một nắm cát, càng giữ càng rơi ra, càng sợ mất lại càng mất nhanh hơn. Còn khi ta biết buông, biết mở lòng mà không bám víu, cát sẽ nằm yên trên lòng bàn tay, nhẹ nhàng và bình thản. Tình yêu, nếu biết yêu bằng trí tuệ, sẽ vẫn đẹp nhưng không còn khổ. Buông không phải là chối bỏ, càng không phải là lạnh lùng vô cảm. Buông là học cách đứng giữa dòng đời mà không để dòng cuốn đi. Buông là khi ta biết giữ lại tâm an của mình trong mọi hoàn cảnh. Có khi người ấy rời xa, nhưng ta vẫn mỉm cười cảm ơn, vì đã từng có một đoạn đường đi chung. Có khi tình cảm không như ý, nhưng ta không oán trách, vì hiểu rằng duyên đủ thì đến, duyên hết thì đi. Cưỡng cầu cũng chỉ là gió thổi qua tay. Người có trí sẽ biết yêu trong tỉnh thức, biết thương mà không ràng buộc. Họ không cần người kia phải ở lại để chứng minh tình yêu, bởi họ đã tìm thấy bình an trong chính tâm mình. Họ hiểu rằng yêu là muốn người kia được hạnh phúc, dù hạnh phúc ấy không còn có mình trong đó. Nếu có thể, mỗi ngày hãy dành ít phút để quán chiếu tâm mình. Hãy lắng nghe xem hôm nay tâm ta đang chất chứa điều gì. Có giận không? Có buồn không? Có mong cầu điều gì không? Mỗi khi nhận ra tâm mình đang bất an, hãy trở về với hơi thở. Chỉ cần hít một hơi thật sâu, thở ra thật chậm, để mọi vọng tưởng dần tan ra theo từng làn khí. Đó chính là cách ta nuôi dưỡng chánh niệm. Bởi chỉ khi có chánh niệm, ta mới thấy rõ lòng mình, mới biết mình đang yêu bằng tâm từ hay bằng sự sợ hãi cô đơn. Người biết yêu bằng tâm từ thì không đòi hỏi, không chiếm hữu. Họ cho đi như ánh mặt trời tỏa sáng, không cần ai nhìn thấy. Và nếu một ngày nào đó bạn thấy lòng mình trĩu nặng, hãy nhớ rằng buông không có nghĩa là đánh mất. Buông là giữ lại chính mình, giữ lại phần an tĩnh sâu nhất trong tâm. Giữa những tan vỡ, có thể bạn sẽ nhận ra điều quý giá nhất không phải là ai đó đã đi qua đời ta, mà là ta đã học được cách yêu thương chính mình sau mỗi lần tổn thương. Hãy học cách yêu đời bằng tâm từ bi, yêu người bằng sự hiểu biết, yêu chính mình bằng lòng trân trọng. Khi đó, mọi mối quan hệ đều trở thành một bài học của thương yêu, không còn là sợi dây của ràng buộc. Khi không còn thiếu thốn trong tâm, tình cảm sẽ trở lại như một bông hoa, tự nhiên, nhẹ nhàng và đẹp đẽ. Đời người, ai cũng đi qua những mùa thương và những mùa buông. Mùa thương dạy ta biết mở lòng, mùa buông dạy ta biết trở về. Và chỉ khi ta biết cả hai, trái tim mới thực sự trưởng thành. Giờ đây, trong giây phút tĩnh lặng này, hãy cùng nhau khởi một lời nguyện bình an. Cầu cho tất cả những ai đang khổ vì tình đều được hiểu, được thương, được an vui. Cầu cho những trái tim từng vỡ nát biết rằng vẫn còn một nơi để trở về, đó là chính mình. Ngôi chùa của tâm không nằm ở đâu xa. Nó không cần cổng tam quan, không có tiếng chuông chiều hay khói nhang nghi ngút. Ngôi chùa ấy nằm trong từng hơi thở,
từng bước chân, từng giây phút ta biết dừng lại để lắng nghe chính mình. Khi ta an trú nơi ấy, mọi khổ đau đều có thể tan biến, vì không còn ai để trách, không còn gì để mất. Trong đời, ai cũng sẽ có ít nhất một lần yêu sai người, sai cách. Nhưng nếu sau mỗi tổn thương, ta biết học, biết soi, biết quay về nhìn lại chính mình, thì tình yêu ấy vẫn có ý nghĩa. Nó dạy ta biết thế nào là vị kỷ, để rồi học cách yêu bằng tâm từ. Nó khiến ta nếm trải khổ đau, để rồi biết trân trọng an vui. Vì vậy, đừng sợ yêu. Chỉ cần yêu bằng tâm biết, bằng lòng sáng, thì dù tình ấy có đi đến đâu, cũng không uổng một kiếp người. Hãy để tình yêu là một bông hoa, nở ra để tỏa hương, chứ không phải là dây leo, quấn chặt lấy nhau cho đến khi cả hai cùng héo úa. Phật dạy, người biết yêu bằng tâm từ bi là người đã chạm được vào bản thể của hạnh phúc. Bởi họ không cần sở hữu gì, cũng không mất gì. Họ chỉ đơn giản là yêu, như mây vẫn trôi, như gió vẫn thổi, như trăng vẫn soi, như nước vẫn chảy. Tình yêu ấy nhẹ như hơi thở, mênh mông như bầu trời, và bình an như cõi lòng đã hiểu rằng thương mà không dính mắc mới chính là thương thật. Khi ta yêu bằng tâm từ bi, người kia được tự do, ta cũng được tự do. Cả hai không còn là hai kẻ khổ vì yêu, mà là hai người đang cùng nhau học cách giác ngộ giữa đời. Và nếu một ngày phải chia xa, ta vẫn có thể mỉm cười, bởi ta biết tình yêu ấy chưa bao giờ mất. Nó chỉ đổi hình, hóa thành lòng biết ơn, thành ánh sáng, thành hương sen lan trong gió, dịu dàng mà bất diệt. Trong đời, phần lớn những khổ đau trong tình cảm không đến từ việc ta yêu ai đó, mà đến từ những kỳ vọng ta đặt lên họ. Ta không chỉ muốn họ thương ta, mà còn muốn họ thương theo cách ta mong, nói theo cách ta thích, sống theo điều ta nghĩ là đúng. Khi họ khác đi, ta thất vọng. Khi họ không còn như ban đầu, ta tổn thương. Và rồi ta tưởng rằng mình khổ vì tình, nhưng thực ra ta khổ vì chính kỳ vọng của mình. Đức Phật dạy rằng mọi khổ đau đều bắt đầu từ dính mắc. Kỳ vọng chính là một hình thức của dính mắc vi tế. Nó là sợi dây vô hình buộc ta vào người khác, khiến tâm không bao giờ được yên. Khi họ làm điều ta mong, ta vui. Khi họ không làm, ta buồn. Như chiếc lá trôi giữa dòng, đời ta bị cuốn theo từng cơn sóng cảm xúc của người kia. Nhưng kỳ thực, người đó không trói ta. Chính tâm ta trói mình bằng ảo tưởng rằng mọi thứ phải như ta nghĩ. Buông bỏ kỳ vọng không có nghĩa là ta không còn quan tâm, không còn yêu thương. Nó chỉ có nghĩa là ta yêu mà không áp đặt. Ta hiểu rằng ai cũng có con đường riêng, cách suy nghĩ riêng, nhịp thở riêng của tâm hồn họ. Khi ta biết chấp nhận người ấy như họ đang là, tình yêu bắt đầu trở nên tự nhiên, nhẹ nhàng và thật đẹp. Hãy thử nhìn một bông hoa trong nắng. Nó nở không vì ai khen, cũng chẳng buồn khi chẳng ai nhìn. Nó chỉ nở vì đến lúc phải nở, vì đó là bản chất của nó. Còn con người, ta lại thường đòi hỏi tình yêu của mình phải được nhìn nhận, phải được đáp đền, phải được công nhận là đúng. Ta quên rằng yêu không cần chứng minh, thương không cần điều kiện. Khi ta yêu thật sự, việc họ có yêu lại hay không, có hiểu ta hay không, không còn là vấn đề. Bởi hạnh phúc của ta không còn phụ thuộc vào họ, mà nằm trong chính sự thuần khiết của tâm mình. Người có trí tuệ trong tình cảm là người biết dừng lại đúng lúc. Họ không cố gắng uống người khác theo mong muốn của mình, mà chọn điều chỉnh chính tâm mình để bớt vọng tưởng. Họ hiểu rằng mỗi kỳ vọng giống như một gánh nặng đặt lên vai người kia. Càng nhiều kỳ vọng, họ càng mệt mỏi, và ta càng khổ. Đến một ngày, cả hai cùng kiệt sức. Tình yêu không còn là suối nguồn, mà hóa thành hòn đá đè nặng trong tim. Có người hỏi, nếu không kỳ vọng thì tình yêu còn ý nghĩa gì? Thật ra, chỉ khi buông kỳ vọng, ta mới biết thế nào là yêu thật sự. Vì lúc ấy, ta không còn yêu để thỏa mãn cái tôi, mà yêu để sẻ chia. Ta không còn tìm kiếm sự hoàn hảo, mà biết trân trọng cái không hoàn hảo. Tình yêu như thế, giống như mặt hồ lặng gió, chỉ phản chiếu khi nước yên. Hãy nhìn lại bao lần ta giận, ta buồn, ta khóc trong tình yêu. Có phải phần lớn là vì người kia không làm theo điều ta mong? Ta mong họ quan tâm nhiều hơn, mong họ hiểu mình, mong họ không thay đổi, mong họ mãi ở bên. Nhưng đời vô thường,
Cảm xúc con người cũng vô thường. Khi ta muốn níu giữ điều không thể níu, ta đã tự gây khổ cho mình. Đức Phật từng dạy, khi ta buông bỏ kỳ vọng, đó chính là lúc an vui bắt đầu. Bởi khi không còn mong cầu, mọi điều xảy đến đều là quà tặng. Khi người kia thương ta, ta biết ơn. Khi họ rời đi, ta vẫn biết ơn. Vì nhờ họ mà ta học được bài học của buông xả. Khi không kỳ vọng, ta sống với hiện tại. Mỗi khoảnh khắc đều trọn vẹn. Dù là gặp gỡ hay chia xa, ta đều thấy bình yên. Có một câu chuyện nhỏ kể rằng một thiền sư đi ngang qua khu vườn, thấy một bông sen nở giữa ao. Ngài mỉm cười, không nói gì, chỉ cúi đầu cảm tạ. Đệ tử hỏi vì sao? Thiền sư nói, hoa nở vì nhân duyên, không vì ta. Nhưng nếu ta biết cúi đầu cảm ơn, hoa ấy lại trở thành pháp thoại, nhắc ta rằng mọi thứ đều đến rồi đi, không có gì cần phải nắm giữ. Tình cảm cũng vậy, nó đến như hoa nở, rực rỡ một thời, rồi cũng tàn theo duyên. Nếu ta hiểu rằng đó là tự nhiên, ta sẽ không còn buồn khi hoa rụng. Ta chỉ đơn giản là mỉm cười vì đã được ngắm một đóa hoa từng nở trong đời mình. Buông kỳ vọng là học cách chấp nhận sự đổi thay ấy mà không oán trách. Nhiều người hỏi, làm sao để buông kỳ vọng trong khi vẫn còn yêu? Câu trả lời là bằng chánh niệm. Khi ta sống trong chánh niệm, ta thấy rõ mọi cảm xúc đang khởi lên trong mình, như thấy được sự mong muốn, thấy được cơn giận, thấy được nỗi sợ. Và khi ta thấy rõ, ta không còn bị nó dẫn dắt. Mỗi lần tâm vọng tưởng xuất hiện, ta chỉ cần thở, mỉm cười và nói, ta biết ngươi đang ở đây. Cơn sóng ấy rồi cũng qua. Cứ thế, ta dần học cách yêu mà không ràng buộc. Yêu bằng tâm không kỳ vọng là yêu bằng lòng biết ơn. Biết ơn vì người ấy đã xuất hiện trong đời, dù chỉ trong một đoạn ngắn ngủi. Biết ơn vì họ cho ta cơ hội để học cách hiểu, cách tha thứ, cách nhìn lại chính mình. Mỗi cuộc gặp gỡ đều là một bài học, mỗi chia tay đều là một sự trưởng thành. Buông kỳ vọng, ta không mất gì cả. Ta chỉ mất đi ảo tưởng rằng mình có thể kiểm soát cuộc đời và người khác. Cái mất ấy lại chính là sự được lớn nhất, vì khi ấy ta được tự do. Một tâm hồn không kỳ vọng giống như bầu trời sau cơn mưa, như trong sáng, rộng mở và nhẹ tinh. Người không còn kỳ vọng vào người khác sẽ thấy niềm vui trong từng điều nhỏ bé. Một ánh nhìn, một nụ cười, một buổi chiều bình yên cũng đủ làm lòng ấm lại. Vì họ không mong gì thêm, nên mọi điều đến đều là ân phước. Càng không đòi hỏi, càng dễ được hạnh phúc. Cuối cùng, hãy nhớ rằng buông bỏ kỳ vọng không phải là dửng dưng hay lạnh lùng. Đó là cách yêu sâu sắc nhất. Vì trong tình yêu ấy, không có gông cùm của mong cầu, không có bóng tối của thất vọng. Chỉ còn lại sự an nhiên, thuần khiết như bông hoa nở giữa trời, chẳng cần ai ngắm vẫn tỏa hương. Khi tâm không còn chờ đợi điều gì từ người khác, ta tự nhiên trở nên bình yên. Khi ta thôi tìm kiếm hạnh phúc bên ngoài, hạnh phúc bên trong liền hé nở. Như mặt trăng giữa đêm, chẳng cần ánh đèn nào khác để soi sáng. Và khi ấy, ta hiểu rằng nguồn an vui đích thực không nằm ở việc được yêu hay không, mà ở chỗ biết yêu mà không đòi hỏi, biết sống mà không cần ai phải làm ta hạnh phúc. Chỉ vậy thôi mà đủ an vui suốt cả một kiếp người. Có những buổi chiều, khi ánh nắng cuối cùng rơi trên mái ngói cũ, ta chợt nhận ra rằng chẳng có điều gì trong đời thật sự thuộc về ta. Người từng nắm tay ta hôm qua, hôm nay có thể đã đi về một hướng khác. Nụ cười ta từng nhớ, giọng nói từng thương, cũng tan vào gió như mây tan sau cơn mưa. Vậy mà lòng người vẫn cứ ôm mãi, vẫn sợ mất, vẫn khổ đau vì điều không thể giữ. Từ đó, ta lạc giữa những điều đã qua, giữa những ký ức không chịu rời, để rồi quên mất rằng cuộc đời này vốn vô thường. Đức Phật dạy, tất cả các pháp hữu vi đều như mộng, như sương, như điện chớp. Nghĩa là mọi thứ có hình tướng, có sinh khởi, đều có hoại diệt. Tình cảm, thân xác, cảm xúc, lời hứa, nụ cười, nước mắt, tất cả chỉ như đám mây đang trôi qua bầu trời tâm thức. Ta thấy nó rõ ràng, nhưng chỉ trong chốc lát nó đã tan biến. Thế nhưng con người lại sống như thể những điều ấy có thể kéo dài mãi. Ta hứa yêu mãi mãi, ta thề không rời xa, ta tin rằng hôm nay sẽ là mãi mãi.
Rồi khi vô thường ghé đến, ta trách trời, trách người, trách số phận, mà quên rằng đó chỉ là quy luật của vũ trụ. Hiểu được vô thường, ta không còn sợ hãi khi thấy mọi thứ đổi thay. Ta biết rằng hoa nở rồi tàn, trăng tròn rồi khuyết, người đến rồi đi. Không gì cần phải giữ chặt, vì giữ cũng không được. Không gì cần phải sợ mất, vì mất cũng là lẽ tự nhiên. Chỉ có người chưa hiểu vô thường mới bám víu, mới khổ đau khi thấy đời đổi khác. Có người từng hỏi tôi, vì sao tình yêu không thể vĩnh cửu? Tôi chỉ mỉm cười, nói rằng vì nó là tình yêu của con người, không phải của Phật. Con người thì vô thường, làm sao tình cảm lại thường hằng? Hôm nay ta thương vì họ dịu dàng, ngày mai ta xa vì họ thay đổi. Hôm nay ta muốn ở bên, ngày mai ta lại muốn rời đi. Cảm xúc như dòng sông, chẳng có khúc nào đứng yên. Chỉ là ta không chấp nhận điều ấy, nên ta đau. Vô thường không phải là kẻ thù của hạnh phúc. Ngược lại, khi hiểu vô thường, ta mới thật sự biết trân quý hiện tại. Bởi vì biết rằng mọi thứ rồi sẽ qua, nên ta sống hết lòng trong từng phút giây. Ta thương một người không vì họ sẽ mãi bên ta, mà vì họ đang ở đây, trong khoảnh khắc này. Ta cười, ta nói, ta nắm tay, ta lắng nghe như thể đó là lần cuối cùng. Chính vì biết vô thường nên ta không còn lãng phí. Hãy thử nhìn vào buổi sáng, khi mặt trời lên, ánh sáng chiếu qua khung cửa sổ, rọi vào căn phòng nhỏ, tạo nên một dải vàng dịu. Nhưng chỉ một lát, nắng ấy đã đổi, màu ấy đã khác. Cuộc đời cũng vậy, mọi thứ đều chuyển động, thay đổi từng phút giây. Nếu ta cố níu lại, ta chỉ mỏi mệt. Còn nếu ta biết mỉm cười nhìn nó trôi, ta sẽ thấy mọi sự đổi thay đều có vẻ đẹp riêng. Hoa đẹp khi nở, mà cũng đẹp khi rụng. Tình yêu đẹp khi khởi đầu, mà cũng đáng quý khi kết thúc. Vì cả hai đều là biểu hiện của duyên sinh. Khi hiểu vô thường, ta không còn oán trách khi người thương rời đi. Ta biết rằng họ đến vì duyên, và khi duyên hết, họ phải đi. Cũng như cơn mưa, khi đất đã đủ ẩm, mưa dừng lại. Không ai trách mưa vì đã ngưng, cũng như không ai có thể ép mưa rơi mãi. Trong tình cảm, nếu ta thấy rõ quy luật ấy, ta sẽ thôi khổ. Ta biết rằng không ai phản bội ta, chỉ là vô thường đang làm công việc của nó. Mọi thứ đều vận hành đúng pháp, chỉ có tâm ta là chưa hiểu nên mới đau. Người học đạo không cố gắng chạy trốn vô thường, mà quán chiếu để thấy trong vô thường có an lạc. Khi thấy rõ rằng thân này cũng vô thường, ta bớt lo lắng cho hình tướng. Khi biết cảm xúc cũng vô thường, ta bớt bị cuốn theo hỉ nộ ái ố. Khi hiểu tình cảm cũng vô thường, ta bớt nặng lòng vì chia ly. Từ đó tâm ta nhẹ như mây, tự do như gió. Nhiều người tưởng rằng nói vô thường là bi quan, là thấy đời chóng tàn. Nhưng thật ra vô thường là phép màu của cuộc sống. Chính vì có vô thường nên mới có sinh ra. Chính vì có đổi thay nên mới có cơ hội để trưởng thành, để tái sinh, để làm mới. Nếu tất cả đứng yên, đời sẽ hóa thành cõi chết. Vô thường là hơi thở của cuộc sống, là sự chuyển động của dòng tâm thức, là nhịp đập của nhân duyên. Hãy thử nhìn một cành sen. Khi nở, nó tỏa hương. Khi tàn, nó rơi xuống để lại hạt sen. Rồi hạt ấy lại gieo nên một bông khác. Cái chết của đóa sen không phải là hết, mà là sự tiếp nối trong một hình thức khác. Tình yêu của con người cũng thế. Dù chia tay hay mất mát, nếu trong đó từng có chân thành, thì nó vẫn tiếp tục, chỉ là trong hình thức khác. Thành sự hiểu biết, thành lòng từ, thành bài học. Nếu ta biết quán vô thường, ta sẽ bớt trách người, bớt giận đời. Bởi ta hiểu rằng ai cũng đang đi trong dòng chảy ấy. Người từng làm ta đau, có khi hôm nay cũng đang đau vì người khác. Người ta từng thương, có thể cũng đang học bài học của họ. Không ai đứng yên trong nỗi khổ, chỉ có tâm bám chặt vào khổ mới khiến khổ kéo dài. Phật từng dạy rằng khi tâm lặng, mọi cảnh đều tịnh. Khi tâm sáng, mọi duyên đều là thiện duyên. Hãy giữ lấy tâm ấy như giữ một ngọn đèn giữa đêm, để soi sáng từng bước đi của mình trên con đường đời còn nhiều sóng gió. Nếu hôm nay, qua những lời pháp này, bạn thấy tâm mình lắng lại một chút, thấy nỗi buồn trong lòng vơi đi đôi phần, thì đó đã là một bước chuyển hóa rồi. Hãy tiếp tục nuôi dưỡng hạt
giống bình an ấy bằng cách sống chậm hơn, thở sâu hơn, yêu thương nhiều hơn và bớt mong cầu đi một chút. Bởi thật ra, con đường giải thoát không ở đâu xa. Nó nằm trong từng hành động nhỏ, từng suy nghĩ thiện lành, từng giây phút ta biết quay về với chính mình. Nếu bạn cảm thấy những lời Phật dạy hôm nay giúp tâm mình lắng dịu, xin mời bạn đồng hành cùng chúng tôi. Hãy đăng ký kênh để mỗi ngày được lắng nghe thêm những bài pháp, những câu chuyện nuôi dưỡng trí tuệ và từ bi. Cùng nhau ta gieo hạt an lành trên mảnh đất của tâm, để một ngày nào đó khi nhìn lại, ta thấy lòng mình đã nở hoa như một đóa hoa của hiểu, của thương và của bình yên sâu thẳm. Và khi ấy, tình cảm không còn là khổ, mà là con đường đưa ta về với chính mình. Con đường của hiểu biết, của buông xả, của tự do trong từng hơi thở. Con đường ấy, Đức Phật đã đi qua, và ta cũng có thể đi được, chỉ cần một tâm nguyện hướng về bình an. Nam Mô A Di Đà Phật. Nếu mọi người yêu thích và muốn có một bộ đồ để đi chùa xịn sò, đẹp đẽ, thì đây là bộ áo lam đi chùa hợp phong cách với bạn nhất. Nếu có ai yêu thích mẫu này thì xin bấm vào link trong mô tả để mua ủng hộ kênh. Chào tạm biệt các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong nội dung tiếp theo.